You always, I think, keep open Okay. the message. So I don't know. okay, so here we go. Ok, thầy đã trở lại với chúng ta rồi. Thì bây giờ sẽ là chúng ta đi vào phần học luôn. Bởi vì chúng ta đã vào được 17 phút rồi. Got it. Got it. Okay, so all of you can see the slide. Tất cả mọi người có nhìn thấy rõ cái phần slide này không? Okay. So let's start with the Pancha Mahabhuta, the 5 elements. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào phần học nhé. Thì chúng ta sẽ bắt đầu phần học với lại Pancha Mahabhuta, nghĩa là 5 cái thành tố nguyên thủy. Okay. Okay, so the human body, like every other form of creation on earth, is said to contain a 5 primordial element. In Sanskrit, these are known as a Pancha Mahabhuta. Okay. Vậy thì trong cơ thể con người cũng giống như mọi hình thức sáng tạo khác ở trên trái đất. So everything, what that means, everything on this planet is made by these 5 elements. Everything. Nghĩa là tất cả mọi hình thức, mọi hình dạng sáng tạo, mọi vật thể trên trái đất thì đều chứa, bao gồm 5 cái yếu tố nguyên thủy này. So these 5 planets are space, air, fire, water and earth. Và 5 cái thành tố này thì bao gồm đó là không gian, đó là khoảng không, không khí, lửa, nước và đất. Okay. So everything that we can have a physical manifestation, that we can touch, that we can feel, that we can see, is made by these elements. It can be an animal, it can be a solid product, like Miss Sophia take a cup in hand, right? That is also made by somehow with the 5 elements. So everything is made by these elements. Vậy thì mọi vật chất ở trên cái trái đất này cũng như là cái sự sống mà chúng ta biết đều được cấu tạo từ 5 cái thành phần vừa rồi. Ví dụ như là con người, loài vật hay là cả cái cốc mà chị Sophia cầm ấy thì nó cũng được cấu tạo từ những cái nguyên tố này mà ra, từ những cái nguyên tố nguyên thủy này ra. So yeah, that I will say. Okay. So the 5 element, the concept is come from Ayurveda and yoga both. Thuật ngữ về cái năm cái thành tố nguyên thủy này thì đều được đến từ trong Ayurveda, trong cái kinh Ayurveda cũng như là trong yoga, okay. Trong sách về yoga. So yoga and Ayurveda is you can say the 2 sister science. Về Ayurveda và yoga thì là 2 cái hệ thống khoa học. Yeah, okay. So it's a 2 side of one coin. Và nó giống như là 2 mặt của đồng tiền. Okay. So Ayurveda is a physical part of yoga. Và Ayurveda cũng là một phần nằm trong yoga. And yoga is a spiritual part of Ayurveda. Và yoga là thành phần tâm linh, là cái mặt tâm linh của Ayurveda. Yeah.
So we need to understand the 5 elements through the both point of view, from the point of view Ayurveda and the point of view yoga. Do vậy thì chúng ta cần phải hiểu rõ về hai cái cách nhìn của Ayurveda và yoga. Yeah. So when we see it by the point of view yoga, we will understand the ecosystem, how we all depend on each other, right? How important other part of life is. Khi chúng ta hiểu được một cách rõ ràng và đồng bộ, đồng đều của hai góc nhìn đó. When we understand from the yoga, we will understand that how important is for us to also respect other life, right? Khi mà chúng ta hiểu về yoga thì chúng ta cũng hiểu về cái sự sống và làm thế nào để chúng ta cũng tôn trọng cái sự sống của những vạn vật khác. And when we understand it by Ayurveda, we can keep ourselves very healthy and always in a state of happiness. Và khi chúng ta hiểu theo cách nhìn của Ayurveda thì chúng ta cũng hiểu được cách làm thế nào để chúng ta giữ cơ thể của mình healthy, khỏe mạnh, and happy, và luôn luôn hạnh phúc. Okay. So first we will understand by the point of view yoga why 5 element is important. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn theo cách nhìn của yoga tại sao 5 cái thành tố nguyên thủy này là quan trọng. Yeah. So as per yoga, you see, we all are made of 5 elements. Vậy thì trong cái yoga thì họ định nghĩa rằng vạn vật được tạo ra từ 5 cái thành tố nguyên thủy này. Yeah. So when we all are made of 5 elements, what it mean? It mean you and me is the same. Vậy thì theo yoga thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta được cấu tạo giống như nhau. Right? We are no greater than each other. I am not higher than you. You are not lower than me, or you are not higher than me, and I am not lower than you. Giống như là tôi không phải là người sáng, tôi không phải là vượt trội hơn bạn, tôi không phải là cái gì mà vượt đặc biệt hay là khác biệt so với bạn cả. Yeah. And in the human life, the main problem is the ego, right? Trong cái cuộc sống của con người ấy, thì cái vấn đề đó chính là cái ego, là cái tôi. Yeah, right. And what is ego? If we simply understand, what is ego? Ego means I feel myself higher than you. Mọi người có cái tôi, đó là gì? Cái tôi luôn luôn là so sánh là tôi hơn bạn. Right? Or whenever ego hurts, when somebody show that they are higher than us, then somebody make us feel low. Hoặc là khi mà ai đã làm chạm cái tổn thương vào cái tôi của chúng ta thì chúng ta cảm giác như là mình là người thấp kém hơn. Right? So it is again where the ego happen, or why the ego happen is all about higher or lower than someone is an ego. Vậy thì cái tôi đó là cái tôi khi mà chúng ta nhìn thấy là mình cao hoặc là thấp hơn người khác. Yeah. We see our whole life we are running to do something to be higher than someone, or don't want to be lower than someone, and all the time we are running toward that, and that's how we suffer. That's how the pain come in our life. Các bạn có thể thấy rằng là trong cuộc sống của chúng ta thường rơi vào bế tắc và đau khổ khi chúng ta luôn cố gắng nỗ lực vì mình không muốn thấp kém hơn người khác hoặc là muốn vượt qua người khác. Yeah. You see, the best way to heal ourselves is to finish that ego, to finish the higher or lower. Vậy thì cái mục tiêu của chúng ta để chấm dứt những cái đau khổ đó là chúng ta phải to finish to make our life better. It's important that we finish that ego that make us high or low. Để chấm dứt những cái để cho cuộc sống của chúng ta tốt đẹp hơn và chấm dứt những cái đau khổ đó thì chúng ta phải điều chỉnh
tôi của mình làm sao không bị trong cái tình trạng so sánh giữa là mình sẽ vượt trội hoặc là thấp hơn người khác. Yeah. Please do not use your pens to make that thing. Ôi dồi, có bạn nào ơi, đừng dùng bút để viết lên cái bài slide của thầy. Yeah. Don't worry, if any one of you needs slide, we are in a Zalo, you just tell me, I will send you even the Vietnamese version, okay? So be calm for that. You don't have to put the pencils on that. And it's okay. I will give you that slide. I will put it in the Zalo group, okay? You can use it as it. You remove the logo of Shivom, you use it by yourself. You can edit it by yourself. It's not mine. It's not my personal property, right? Thầy bảo là mọi người yên tâm là cái phần slide này thì mọi người không phải ghi chú lại đâu, tập trung thôi, bởi vì thầy sẽ public cái thầy sẽ gửi cái file, toàn bộ cái file mà thầy giảng dạy vào trong cái nhóm Zalo của chúng ta. Mọi người có thể bỏ cái logo của thầy đi và cho logo của mình vào, hoặc là mọi người có thể sửa, hoặc là mọi người có thể làm gì thì tùy nó, thầy sẽ không giữ cho riêng mình đâu. Okay, it's not my thing, it's from yoga. I just take also from yoga, and it's okay to give anyone. Thầy bảo là cái này nó không thuộc về cá nhân của thầy, mà cái này nó thuộc về yoga và thầy chỉ lấy từ đó và chia sẻ cho mọi người thôi. Okay, so let's back to the topic. Bây giờ chúng ta quay trở lại phần chủ đề ngày hôm nay nhé. Yeah, so when we are talking about now the 5 elements as per the yoga, we need to understand the same way I made, the same way you made. There is no different. I have a skin, you have a skin. I have a bone, you have a bone. I can see, you can see, right? The body is the same, right? And the inside the energy that is running this body is also same. Thầy muốn nói rằng là thực ra cái cấu tạo, cái hình thành, cái thành phần cấu tạo lên cơ thể của chúng ta rất giống nhau. Chúng ta đều có da, có xương, có thịt. Chúng ta đều có mắt để nhìn, và kể cả cái nguồn năng lượng để mà cho cái cơ thể của chúng ta hoạt động thì nó vẫn cũng giống nhau luôn. Nó cũng từ một nguồn gốc. Isn't it? Mọi người có thấy thế không ạ? Có thấy đúng như thế không ạ? Right. Just the outside structure is different. I look different than you, and you look different than other person, right? But the other things all are same. Nhưng chỉ có một cái sự khác biệt, đó là cái cấu trúc bên ngoài nhìn có vẻ là khác nhau. Right. So if we are the same, then where the high and low come from? Vậy thì nếu như chúng ta giống nhau, về bản chất chúng ta giống nhau, thì cái cao cái thấp nó đến từ đâu? Right? It is all come from the material item we have, right? Thì nó có phải là đến từ, like I have more money, I have a car, I have this, I have a home. Thế thì mọi thứ nó có phải đến từ vật chất bên ngoài không? Nghĩa là tôi có xe, tôi có nhà, tôi có các vật chất khác không? Or maybe I have more knowledge, right? Hay là đến từ cái kiến thức khác nhau? I am more intelligent. Hoặc là tôi có nhiều trí tuệ thông minh hơn. All these, when you anything consider, or when you attach anything to you and it's make you high or low, you are going to suffer, you are going to have a pain. Vậy thì mọi người có thể thấy rằng mỗi khi mà chúng ta cứ gắn kết bản thân chúng ta với một cái, cứ gắn kết bản thân chúng ta với một cái gì đó, thì nó dẫn chúng ta đến những cái bế tắc và đau khổ. Okay. I travel many countries. I work in many places in the last 20 years. And there is one thing I find common, like everybody believe in one thing. Bạn ơi, tôi đã đi rất nhiều các quốc gia và làm rất nhiều việc trong vòng 20 năm vừa rồi. Và tôi đã tìm ra và tôi đã thấy được rằng có một điều mà tất cả mọi người đều tin tưởng ở nó. Yeah, that God is within us. Đó chính là Chúa, hay là theo mỗi niềm tin của mỗi người có thể là Chúa là Phật ở ngay trong tâm chúng ta. Right? I think you also, most of the people also believe that God, you say to God, you say to Buddha, you say to nature, you say to energy, whatever the name you want to give, but we believe it's within us. Tùy theo cách gọi ở mỗi nơi, mỗi người, có người gọi là Chúa, có người gọi là Phật, có người gọi là nguồn năng lượng, có người là đấng sáng tạo. Yeah. Nhưng mà mọi người đều thấy rằng là tất cả đều là ở bên trong chúng ta. We believe. Và chúng ta tin tưởng điều đó. Right? Đúng không ạ?
Isn't it? Chúng ta có tin điều đấy không ạ? Yeah. So we know that, but we actually don't mean it. We just say it that God is within me. We just say it, but we don't believe or we don't mean it. Thực tế ra thì chúng ta nói như vậy, thế nhưng mà cái ý nghĩa của nó cũng như là cái niềm tin của nó thì nó chưa chắc đã thế, đúng không ạ? Yeah. You see, the God is within me and the God is within you, right? Thì bạn có thể thấy rằng là Chúa Trời hay là đấng sáng tạo là ở bên trong tôi và cũng như là ở bên trong bạn. If God is a hard word for you, you can say the energy, that the energy runs you and the energy runs me. Thì chúng ta có thể dùng cái từ mạnh mẽ hơn, đó là cái nguồn năng lượng bên trong tôi, để tôi cái nguồn năng lượng hoạt động bên trong tôi cũng như là cái nguồn năng lượng hoạt động bên trong bạn. Now your body and my body made by same, the energy run this body is the same. Thì thực tế là cái cấu tạo về cái thành phần cấu tạo lên cơ thể của tôi cũng như là cái thành phần cấu tạo lên cơ thể của bạn, cũng như nguồn năng lượng để cho hoạt động bên trong của tôi cũng như nguồn năng lượng hoạt động bên trong của bạn, nó giống nhau hết. Yeah. So when there is a God within you and God within me, so how can one God can be a good and one God can be a bad? How can one God will be high, one God will be low? Vậy thì nếu như chúng ta nói rằng là chúng ta đều có cấu tạo giống nhau từ vật chất cho đến năng lượng, thì tại sao lại có là tại sao lại có cái Chúa, tại sao lại có cái đấng sáng tạo cao hơn, đấng sáng tạo thấp hơn, đấng sáng tạo how can be one good and one bad? Đấng sáng tạo tốt hơn, đấng sáng tạo lại không tốt bằng. And how can be one God high, one God low? Thì làm sao mà có thể là có vị sáng tạo này là cao hơn, vị sáng tạo kia là thấp hơn? Right? We are the same, just the way we grow, the way our parents teach us, the way their parents teach them, the way our teachers teach them, that you have to have this, you have to have that, you must be here, you must be higher than others, you must be faster than others, you must be good than others. All that make that high and low. Thực tế ra thì khi mà chúng ta được sinh ra ấy, thì về bản chất thì chúng ta vẫn giống nhau, nhưng mà với thời gian, với gia đình dạy dỗ cũng như là môi trường dạy dỗ chúng ta là khiến cho chúng ta là phải nghĩ rằng chúng ta phải cố gắng hơn, phải vượt qua cái này và vượt qua cái kia, chúng ta phải cao hơn cái này, thấp hơn cái kia, là như thế. Yeah. We humans see each other in that way, like somebody higher than us, we feel bad that I am not at that place, and sometimes we feel higher than other and we say they are lower than us, right? And that's create a pain. Believe me, that is the only pain we have in our life. Hiện tại bây giờ thì con người chúng ta đều trong cái tình trạng đó là chúng ta nhìn thấy, nếu như mà chúng ta thấy mà chúng ta thấp kém hơn người khác, hoặc thì là chúng ta sẽ thấy buồn, đau khổ. Còn nếu như chúng ta thấy mình ưu điểm vượt trội hơn người khác thì chúng ta sẽ thấy vui. Thế nhưng mà thực tế rằng các bạn tin tôi đi, nguồn gốc của đau khổ là cái đấy đấy. Yeah. Là điều đó đấy. Đấy là nguồn gốc của đau khổ đấy ạ. Yeah. So even not on a human to human, now let's think about other lives, because I just now talking about human to human, but let's think about other lives like animals, the bird, the many things in the nature. Đấy là cái vấn đề về, tôi đang sử dụng so sánh hình ảnh của con người với nhau. Thế nhưng mà bây giờ chúng ta phải nhìn mở rộng nhân sinh quan ra, chúng ta nhìn về các loài động vật, thực vật khác xem. You see, you eat chicken. Bạn có thể thấy rằng khi bạn ăn con gà chẳng hạn, right, very easy, thì các bạn có thấy dễ dàng không ạ? Why you not eat lion? Why you not eat tiger? Thế tại sao chúng ta lại không đi ăn con hổ với lại con hổ với lại con sư tử đi? Why? Tại sao ạ? Because we afraid if we go to hunt tiger or lion, there is a chance they can kill us because they are stronger. Bởi vì đó cũng là bởi vì chúng ta cũng sợ, đúng không ạ? Right. Chúng ta có lỗi sợ, là chúng ta sợ là khi mà đi săn những cái con vật đấy, nó có thể nó ăn thịt lại chúng ta. Right. So whatever under our control, we can hunt them, we can catch them, eat them. Vậy thì chúng ta thấy rằng những cái gì mà dưới sự kiểm soát của chúng ta thì chúng ta có thể là đi săn bắt nó, đi ăn nó. Right.
But whatever we feel it's stronger, it's dangerous, we avoid them. Vậy thì những cái gì mà chúng ta nhìn thấy là nó mạnh mẽ nhưng mà nguy hiểm thì chúng ta tránh nó ra. Right? Isn't it? Có phải thế không ạ? Right? So now we need to understand one thing. We human feel we are very superior. We human feel that we are very powerful. Vậy thì ở đây các bạn có thể thấy rằng chúng ta là con người và chúng ta cảm thấy rằng là mình rất chi là mạnh mẽ, chúng ta là người có quyền lực ấy. Yeah. But let me ask you something, right? Thôi bây giờ thì hãy để tôi hỏi nhé. Yeah. Em cũng nói thêm là thầy là có biệt danh là Mr. Question, hỏi rất nhiều trong lớp học. Yeah. So yeah. So my first question for all of you, what do you think if all the animal on this planet die today, what will happen? Câu hỏi của thầy dành cho mọi người đó là mọi người nghĩ sao nếu như mà ngày hôm nay ấy, mà có toàn bộ loài vật trên trái đất đều chết hết, không còn con nào sống nữa thì chúng ta sẽ làm thế nào? Like only the animal. I'm not talking about bird or something. If only animal, all the animal like chicken, buffalo, goat, tiger, lion, elephant, whatever the animal die today, what will happen? Đấy, tôi chỉ hỏi về toàn bộ các sinh vật, các cái loài vật khác thôi nhé. Đó là như là gà, rồi bò, rồi chim, rồi tất cả. Thì để tôi thì điều gì sẽ xảy ra? Yeah. Raise your hand if you know the answer. Raise your hand, or if somebody want to reply, it's okay. It's not about right or wrong. Okay, I'm not checking your knowledge. Okay, we are just sharing here. I'm not teaching you. I'm sharing with you. Ở đây thì các bạn có câu trả lời thì cứ giơ tay lên, cứ phát biểu, cứ giơ tay lên, hay là có cái giơ tay lên thì phát biểu, đừng có ngại. Ở đây không có đúng có sai. Tôi ở đây cũng không phải để dạy các bạn, mà tôi ở đây chỉ là để chia sẻ thôi. Very good. Somebody say the balance of Earth will be imbalanced, right? The Earth will become imbalanced. Có người thì lại nhắn tin trả lời là nó sẽ làm trái đất mất sự cân bằng tự nhiên. Good. Yeah, and somebody say within 3 months the people will die. Có nhiều người nói là 3 tháng sau thì con người chết hết. Okay. Yes. If today all the animals die, finish within 6 months. Firstly, the imbalance of Earth is start, and within 6 months we also start dying. The Earth is going to die. Nếu mà vậy thì, nhưng mà theo quan điểm của tôi thì đó là trong vòng 6 tháng thì con người sẽ bắt đầu chết dần đấy ạ. Yeah. Let's think now, animal all die and bird also die. Bây giờ nghĩ thử xem, bây giờ toàn bộ các con vật nó đều chết hết, chim chóc cũng chết hết. 3 months. Within 3 months we also start dying. Vậy thì trong vòng 3 tháng thôi chúng ta cũng bắt đầu chết dần rồi. Within 3 to 6 months we also start dying. The human will be really in a very big trouble. Vậy thì trong vòng 3 đến 6 tháng bắt đầu loài người sẽ chết dần, và loài người sẽ gặp nhiều các vấn đề, rất nhiều các vấn đề. If today animal, bird, all the worms, insect, sea animal, everything die. Vậy thì hãy cứ nghĩ rằng bắt đầu từ ngày hôm nay là toàn bộ động vật, sinh vật, tất cả những con vật từ nhỏ nhất đến lớn nhất đều chết hết. The only human left. Và chỉ có duy nhất loài người chúng ta là sống thôi. Really, within 3 months, we all, maybe this earth will demolish, this earth will have a big trouble, and we all starting have a different kind of disease and many kind of viruses, and we start dying. Tin tôi đi, thì bắt đầu loài người sẽ bắt đầu gặp tất cả những cái thứ, ví dụ như là bệnh tật, rồi các vấn đề vô cùng lớn luôn. Now, let's think these animals, birds, insects, whatever the other part of life is living, and all human die today. What will happen? If all the animal, bird, and all the life other is living, but human, all the human die today, what will happen? Có người hỏi là tại sao chim chóc chết thì ta sẽ chết trong vòng 3 tháng? Why the bird die, then we will die within 3 months? There is a balance is creating. Let me ask I will reply you that also. Còn cái câu hỏi mà chị Nguyễn Thị Hương hỏi là tại sao chim chóc sẽ chết?
trong vòng 3 tháng thì chim chóc chết hết thì chúng ta cũng chết trong vòng 3 tháng. Thầy bảo bây giờ chúng ta sẽ đặt các câu hỏi và lát nữa thầy sẽ giải thích tất cả mọi thứ về cái luật cân bằng. Và bây giờ một câu hỏi ngược lại. Một câu hỏi ngược lại cho chúng ta là bây giờ tất cả các sinh vật khác đều sống, chỉ duy nhất mỗi loài người chết thôi, thì điều gì sẽ xảy ra? If all the human die today. Đấy. They still live normal. Yes, exactly. If we die, this earth will be a very beautiful. It will be a green, right? Everywhere will be a nature will flourish. This home will have a green. The trees come out from the earth. Vậy thì mọi người có thấy vì sao không? Nếu như thầy nói rằng là nếu như loài người chết đi thì cái thế giới này nó được xanh hơn, sinh vật sống nó sẽ đa dạng và nó phong phú hơn rất chi là nhiều. Isn't it? Trái đất, đấy có chị nói là trái đất trở về nguyên thủy, vật sống tốt hơn. Now we need to think who is important. Thế thì bây giờ chúng ta phải ngồi nghĩ lại xem. We or the other life? Bây giờ chúng ta phải ngồi nghĩ lại xem chúng ta quan trọng hay là cuộc sống khác quan trọng. We all are eco-dependent. We are in a system where we depend on each other. I depend on you, you depend on me. We depend on animal depend on other form of life, right? Do vậy thì chúng ta thấy rằng chúng ta đều là hệ sinh thái cộng hưởng, sống nương tựa vào nhau, tôi dựa vào bạn, và vạn vật, mọi thứ khác đều sống dựa vào nhau, nương tựa vào nhau. Like somebody say why a bird die and there is an imbalance. Now what bird do for us? Bird do many things for us. Bird eat many insects, many kind of worms. If they not eat that, how it will be the earth? There will be a lot of insects. There will be a lot of worms, and that can spread many kind of bacteria. Right? There is an imbalance. Earth eat some seed. They go and they have a like a poo, and then that seed can go in earth. It's grow the tree. Right? There is a system. Tất cả đều là một hệ thống vận hành với nhau. Bạn có thể thấy rằng cái câu hỏi của chị là tại nếu mà chim chết hết thì tại sao con người cũng sẽ bị ảnh hưởng theo? Thì đó là chị có thể thấy rằng là loài chim ấy, thì là nó đi ăn các loại insect, the worms. Đúng rồi. They're creating a balance. Nó tạo ra sự cái cân bằng khi mà nó ăn các loại sinh vật nhỏ hơn nó, cái loại nhỏ hơn ấy, thì hoặc là nó đi ăn các loại hạt ấy, thì nó cũng đi mang tính chất là đi phân tán giải rác những cái loại hạt đấy thông qua phân của chim để tạo ra cái hệ cân bằng sống ấy. There are billions of trees in this planet. How is grow? You grow or I grow? Who grow it? Mọi người có thể thấy rằng là ở trên trái đất này có hàng triệu các loại cây xanh. Ai đi trồng tất cả các loại cây xanh đấy? Bạn đi trồng hay là tôi đi trồng? Of course, some of we also grow as a human. We also, but the big like the like Amazon forest or the Brazil, the biggest forest, right? Or many forests even in here in Vietnam, India. Who grow that all? Thì bạn có thể thấy rằng là đúng, công nhận là cũng có một số loại cây là chúng ta trồng thật. Thế nhưng hãy nhìn xem những cái cánh rừng rộng to lớn như là ở rừng Amazon hay là những cái khu rừng già rộng lớn khác ở khắp nơi trên thế giới. Có phải là chúng ta là người đi trồng tạo ra những khu rừng đó đâu? Yeah, we are in a system where we depend on each other and we have to respect other lives. Và chúng ta sống ở trong một cái hệ sinh thái là chúng ta đều sống nương tựa dựa vào nhau. Do vậy thì chúng ta đều phải tôn trọng sự sống của các cái loài vật khác. You see, when you want to higher than other self, you have a lot of pressure to be stay in a high. Bạn có thể thấy rằng là khi chúng ta mang cái áp lực là người phải vượt lên tất cả, vượt lên những người khác, thì chúng ta có rất nhiều áp lực không? Yeah. And to be higher, you do many things that maybe you're good, maybe you're not good, and then you suffer, then you feel pain. Để mà cao hơn những người khác ấy, thì chúng ta phải làm rất chi là nhiều việc, nhiều những cái việc mà kể cả tốt, kể cả xấu, và chúng ta cảm giác như là rất nhiều bế tắc. Right? And when you feel lower than someone, hoặc là khi mà chúng ta cảm thấy là chúng ta thấp kém hơn người khác, that is already a pain because we don't want to be lower than someone. We always want to be higher. Và đó cũng đã là cái sự đau khổ rồi, bởi vì chúng ta chỉ muốn là chúng ta vượt lên người khác thôi, chứ không ai muốn thua kém hơn người khác.
But does that really matter? Vậy thì thực sự ra thì nó có quá quan trọng không? Nó quá thực sự quan trọng như thế không? I don't care how you think about me. Thực ra I don't care. Tôi không quan tâm. Tôi không quan tâm là bạn hơn tôi. Yeah, I don't care what you talk about me. Tôi cũng không quan tâm là bạn nói gì về tôi. I don't care if you say I not wear a good clothes, I am not wearing a gentleman clothes, I don't have this, I don't have that, or I am this or I am that. Tôi cũng không quan tâm đến rằng bạn nói là tôi không có quần áo lịch sự. Tôi không quan tâm đến tôi không có cái này, cũng không có cái kia. It's my life. Bởi vì đó là cuộc sống của tôi. Right? Why I care what you think about me, what other think about me? Tại sao tôi cứ phải là quan tâm đến là bạn nghĩ gì về tôi hay là những người khác nghĩ gì về tôi? And why I have to be higher than you and why I have to feel lower than you? Làm sao mà tôi cứ phải là cao hơn bạn hoặc là tôi thấp kém hơn người khác? Have you seen flowers? Mọi người có thể nhìn thấy cái bông hoa không? Có nhìn thấy các bông hoa? Of course, we all see the flower. Đương nhiên là chúng ta đều nhìn hoa hết. Do you like flowers? Mọi người có thích hoa không? Flowers are beautiful. Bông hoa có đẹp không? Yes. Now tell me, is that one flower, like for example, at your home, that thing have a many kind of flower. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy tưởng tượng trong khu nhà, khu vườn của chúng ta có rất nhiều các loại hoa. That thing there is a red color flower. Hãy thấy và nhìn thấy rằng chúng ta có một bông hoa màu đỏ. And then there is a white color flower. Và chúng ta nhìn thấy bông hoa màu trắng. Is white want to be a red? Thế thì bạn có thấy rằng bông hoa đấy nó cứ cố đổi thành cái màu trắng không? Màu đỏ không? White feel bad. Oh, I am white. I need to be red. And red say, oh my God, I am red. I want to be white. Mọi người có thấy rằng hai bông hoa nó nói với nhau rằng ôi tôi màu trắng và tôi chỉ muốn thành màu đỏ thôi, và có bông hoa đỏ thì nói rằng là tôi chỉ muốn thành màu trắng. You see the trees. Bạn cũng có thể nhìn cái cây xanh. Many like trees are not balanced. Somewhere they bend suddenly, somewhere going right, somewhere going left. Right, wherever the trees branches coming, leaves are in its own way. Some tree are round, some tree are tall, different kind of trees. Bạn thấy rằng như các loại cây thì nó có đa dạng, muôn hình dạng vẻ, cây cao, cây thấp, cây nghiêng sang trái, cây nghiêng sang phải, các loại lá đa dạng khác nhau. And why these nature, the flowers, the trees, they attract us? Mà tại sao các bạn có thể thấy rằng những cái bông hoa, những cái cây, những cái màu bông hoa, ngọn cái cây, nature, tự nhiên nó cứ hấp dẫn chúng ta không? Because they are what they are. Bởi vì rất đơn giản thôi, chúng là những cái gì mà là chúng. Right? They are not trying to be someone. Nó không cố gắng để biến đổi nó thành một thứ khác hoặc người khác. Right? The rose is beautiful as it is. The lotus is beautiful as a lotus. Đấy, thì bông hoa hồng nó đẹp như là chính nó, và bông hoa sen cũng đẹp như là chính nó. Right? If rose try to become a lotus or lotus become to try a rose, it will be a mess. Mà bạn có thể thấy rằng nếu như bông hoa hồng nó cố gắng trở thành bông hoa sen và bông hoa sen cố gắng trở thành bông hoa hồng thì nó sẽ trở thành hỗn loạn như thế nào? Right? If you have something, okay, enjoy it. Nếu bạn có cái gì thì cứ tận hưởng nó. Right? If you have a money, if you have a car, if you have a good home, whatever you have, enjoy it. Nếu như bạn có nhà tốt, có xe đẹp, có tất cả mọi thứ thì cứ tận hưởng nó đi. But don't make it a source of your ego. Nhưng đừng làm nó trở thành cái nguồn cội của cái tôi. What I have today, những cái gì tôi có ngày hôm nay, maybe I don't have tomorrow. Chắc gì tôi đã có trong ngày mai. Maybe today somebody say, oh, very good, very nice, very good teacher. Hôm nay thì tôi có thể có nhiều người nói, ôi ôi, thầy hôm nay ở đẹp quá, thầy hôm nay là thầy giỏi quá, thầy rất tốt. And tomorrow I did something, maybe I do some mistake. We are a human and it's okay. And they will say, oh no, he's very bad. He's not a good guy. He do like this, he do like that. Thế nhưng biết đâu ngày mai ví dụ tôi làm một cái việc gì đấy mà có lỗi một chút thôi thì bắt đầu lại thay đổi, ví dụ như là ôi vì ông này là không tốt nữa đâu, ông này thế này thế kia. Right? I am not a TV that you have a remote and you can change any channel you want. Thực tế ra thì tôi cũng không phải là cái TV để cho một người nào đấy chọn những cái kênh mà họ muốn.
Yeah, like you have a remote. I not give my remote in your hand. Và tôi cũng không đưa cái điều khiển của bản thân tôi dành cho bạn. Yeah? I'm happy with what I am. Và tôi hạnh phúc với những cái gì mà tôi là chính tôi. Because I do not feel I am higher or lower than you. Và tôi đơn giản là tôi không cảm thấy mình cao hay thấp hơn người khác. Yes, I do mistake in a life, and yes, I do good things in a life. Tôi cũng có những lỗi lầm và tôi cũng có những cái điều tốt đẹp. Yeah, and that's how we are human. Và đó chính là tại sao chúng ta lại là con người. Right? When I do good, I don't start jumping. Oh my God, I do this, I did this. Đấy, khi mà tôi làm những cái điều gì mà tốt đẹp, tôi không bắt đầu nhảy lên là ôi tôi làm là điều này tốt và thế này thế kia. Yeah. And when I did some mistake, I'm also not killing myself. Oh my God, I'm a very bad person or this or that. It's okay. We are human. We can make mistakes. Hoặc là khi mà tôi đã làm một việc gì sai lầm, tôi cũng không ngồi để giết chết chính mình là ôi dồi ôi tôi đã làm việc này rất chi là tệ như thế này. Right. Tôi chấp nhận bởi vì chúng ta là con người, chúng ta có quyền làm, cũng được phép làm, được phép được mắc những sai lầm. And why I am talking about like a lot about I? Bạn có nhìn thấy rằng là khi mà tôi sử dụng cái ngôn từ hay là cái từ mà tôi toàn dùng là từ tôi không? Right. Because if I do not live in the way that is a balance, I cannot see other also as a balance. I cannot respect other if I do not respect myself. I cannot love others if I don't love myself. Bạn có thấy rằng tôi sử dụng rất nhiều từ tôi là dùng từ chính tôi, bởi vì theo tôi rằng nếu như bạn không yêu chính bản thân mình, bạn không tôn trọng chính bản thân mình thì bạn cũng không làm thế được đối với những người khác. Yeah, because you only can do what you have. Bạn chỉ có thể làm những cái mà bạn có thể. Yeah, can you give me a cup of water? Okay. Yeah, just give me. Let me drink a little water. Cho tôi xin phép uống một chút nước. Okay, so I have this water, right? Đấy, bạn có nhìn thấy rằng là tôi có cốc nước này. Okay. Now inside have a what? Ở bên trong cốc nước thì có gì ạ? Water. Có nước đúng không ạ? What I can drink? Cái gì mà tôi có thể dùng được, có thể uống được là nước. Now if I want to drink milk. Thế nhưng mà bây giờ tôi lại muốn uống sữa cơ. Is there any milk? Nhưng ở trong cốc này nó có sữa không ạ? If I want to drink, I have to put the milk inside. Nếu mà tôi muốn uống sữa thì tôi phải cho sữa vào bên trong cốc. I have to throw the water and put the milk to drink a milk. Và tôi phải bỏ cái sữa, bỏ cái nước này ra ngoài để cho sữa vào bên trong. You are like this cup. We are like this cup. Và chúng ta giống như cái cốc này. If you have a water, you only can give water. Khi mà chúng ta có nước ở trong tay thì chúng ta chỉ có thể cho đi nước thôi. If you have a milk, you only can give milk. Nếu như bạn có sữa ở trong cốc thì bạn có thể cho sữa thôi. Now this is a plain water, like don't have any taste. Và đây là cái nước gọi nước tinh khiết, nó không có bất kể một hương vị gì. Let's think I mix sugar inside that. Hãy nghĩ rằng là bây giờ tôi cho thêm đường vào cái cốc này. So what taste I will get? Vậy thì cái vị gì mà tôi có thể thấy được? Sweet. Là vị ngọt đúng không? Very simple, right? Đó rất là đơn giản. I cannot have other taste. Tôi không thể có cái vị của người khác. But if I mix salt. Nhưng mà ví dụ như là tôi cho muối vào bên trong. Now I have a taste of salt, salty and sweet, right? Tangy taste. Và bây giờ tôi cho cả muối vào thì tôi có cả vị của ngọt và mặn. Same way, what you have inside that will represent you, right? If you have a love within yourself, you can love others. If you have hate within you hate others. Vậy thì bạn có thể thấy rằng là bạn cho đi những cái gì bạn có. Nếu như ở trong bạn chỉ có tình yêu thương thì bạn sẽ cho đi tình yêu thương. Bạn có những cái gì bên trong thì bạn cho đi những điều đấy. Yeah. I always say all to my students, some up there already. I always telling them that I don't believe we can hate others. I believe that I am hating someone because I hate something about myself. The hate is from me, not from others. If I love someone, because I have love within me.
There is all about you. Yoga is all about you. It's all about me, not about others. Và tôi cũng thường nói với lại học trò của mình rằng là tôi không tin rằng con người có thể ghét được nhau đâu. Bởi vì nếu mà thực tế là con người mà người với người có ghét nhau thì chính họ đang ghét chính mình, hoặc là ghét một cái phần nào đó của chính bản thân họ, chứ không phải là ghét người khác nữa. If there is a hate, that is from you, not from anyone else. It's within you. You're not liking something about you. The hate you have for others is only about you. There is something that you don't like about yourself. There is something that you hate about yourself. If you finish that, if you don't have that for yourself, you cannot have for others. Bởi vì tôi nghĩ rằng cái nguồn cơn của việc mà không đi ghen tị, đố kỵ hoặc là ghét người khác thì tất cả nó đều là từ bản thân của chính mình chứ không phải là từ người ngoài. Yeah. We get angry with the small things for the small action of others. Đôi khi chúng ta có cái sự tức giận từ những cái hành động rất nhỏ của người khác. Right? But let's see the life of Buddha. Nhưng bạn hãy nhìn thấy cuộc sống của Phật mà xem. Right? So at the time of Buddha, there is one person who considered as a monster. Ở trong cái thời kỳ của Phật đang sống thì có một người ta gọi người đó như là một con ác quỷ. Yeah. So he live in one forest, and anyone go to the forest, he kill them. Người đó sống ở trên một khu rừng mà hễ cứ có ai đi qua khu rừng đó là ông ấy sẽ giết chết người đó. Yeah, and he cut their finger and put the garland. He make the one garland to put around his neck like a necklace, and they put their finger in the necklace that. Và mỗi khi giết người xong thì ông đó sẽ cắt cái ngón tay của cái người của nạn nhân để rồi sâu thành chuỗi đeo ở cổ. Yeah. So one time Buddha is passing through that forest. Thì có một lần Phật đi qua khu rừng đó. Yeah. And then he meet the Buddha. Và cái người ở trên rừng, ở trong cái khu rừng đó đã gặp Phật. And he come in front of Buddha. Và ông ấy đi đến trước mặt của Phật. And he said to Buddha, "Hey, oh monk, I think you are some monk, so I give you one chance to save your life. Run from here." Chào ông sư, chào ông thầy tu. Tôi nghĩ ông là người tu hành, thế nên tôi cho ông một cơ hội sống. Bây giờ hãy chạy thật nhanh ra khỏi đây. And Buddha smiled. Và Phật đã mỉm cười. He said, "Why you smile? You don't scare from me. I killed 99% already." Thì người đó nói là, ông cười cái gì? Ông không sợ tôi à? Tôi đã giết được 99 người rồi. Right? So Buddha said, "Why I have to afraid you? Maximum you can kill me. That's it." Thì Phật có nói rằng tại sao tôi phải sợ ông? Cùng lắm thì ông giết tôi thôi. But Buddha say he might not scare. I feel poor for you. Thế nhưng mà Phật có nói rằng là tôi không hề sợ mà tôi cảm thấy thương cho ông. Yeah, I feel how painful you are. Và tôi cảm thấy tôi cảm thấy nỗi đau của ông. Yeah, I see the whole of your life how painful it is. Và tôi nhìn thấy được cả cái cuộc đời đau khổ của ông như thế nào. And then there is a conversation between the Buddha and the monster, and at the end the monster fell down his Buddha feet and cried like a kid. Và sau cái buổi sau những cái lời trao đổi và những cái lời nói của Phật và cái người trong khu rừng đó, thì cái người được gọi là ác quỷ đó đã quỳ dưới chân Phật và khóc như một đứa trẻ. Yeah, right. And then Buddha hugged him, and then later that person, that monster, become a disciple of Buddha, become a student of Buddha, and then reach to enlightenment. Và cái người mà được gọi là ác quỷ đó cuối cùng cũng trở thành một đồ đệ của Phật và đi theo Phật học hỏi, và cuối cùng cũng đã được chứng ngộ, đắc ngộ. You see, Buddha accepts someone who killed 99%. Mọi người có thể thấy rằng Phật có thể là chấp nhận được một người có thể giết chết được đã đi giết mất 99 người khác. We see the other action and judge them by their action. Buddha do not do that. That's what make Buddha Buddha. Chúng ta đánh giá người khác qua cái hành động của họ và chúng ta nhìn thấy hành động họ và đánh giá họ qua đó.
Và đó cũng chính là sự khác biệt và cái điều làm lên sự khác biệt của Phật là Phật. We don't see human as a human. Mà chúng ta cũng không nhìn con người là con người. Even our friendships, even our relationship is very much depend on the benefits. Thực tế ra là kể cả bây giờ ấy, chúng ta có thể nhìn thấy rằng là các cái mối quan hệ bạn bè cũng như là các mối quan hệ khác của chúng ta nó đều dựa trên cái sự gọi là cái sự lợi ích. Right? Like you see, when you meet someone first time, như bạn có thể thấy rằng là khi bạn gặp ai cái buổi đầu tiên ấy, what do you ask them? thì bạn hỏi họ như thế nào? How are you? What is your name? Bạn right? có khỏe không? Tên bạn là gì? Of course, you want to know their name to talk, to know what is their name and have a conversation, right? Và đương nhiên thì bạn cũng phải muốn biết cái tên để bạn có thể trao đổi các thứ. And then there is one question we all ask. Và thường có một câu hỏi mà chúng ta thường hay hỏi nhau. Yeah, what do you do? Đấy, bạn đang làm cái gì? And why we ask this? Và tại sao chúng ta lại hỏi như thế? To know if that person is beneficial for us or not. Khi mà hỏi như thế để chúng ta biết rằng Ôi, đi à. Come here. Hello, đi. Hello, đi everyone. Hello. Rồi, được rồi. Thì là bởi vì chúng ta muốn biết được rằng là họ đang làm cái gì và có lợi ích cho chúng ta hay không. Right? So if that person is beneficial for us, we make a friend. If not, then we just hi, hello and leave and go to next person. Nếu mà chúng ta thấy rằng cái người đó thì cũng có lợi cho mình thì mình sẽ tiến đến. Còn nếu mà không thấy có lợi cho mình thì mình chỉ cần xã giao chào hỏi qua và tìm người tiếp theo. Yeah, just a moment. Yeah, she's so cute. Một phút nhé. Actually, there are many people who can also understand English. I see the faces and I understand you understand the English. Okay, just so until that, if somebody who understands English, if you have so far 1 hour, you have something you can share or you can talk something. Miss Sophia, you understand English, right? Yes, I can see the white faces. Yeah. Okay, so you see, we need to understand this from whole, or how I understand these things is by understanding the simple concept that we all are the same. Chúng ta cần hiểu điều này bởi vì chúng ta cần phải biết được một cái chính, đó chính là tất cả chúng ta đều giống nhau, đều như nhau cả. Yeah. The low and high is look good or is better to balance in some organization, a company, a group of people where we have a task to do, right? Where we have the things to do. There we can have a high or low to understand and do the work that can bring a benefit for the organization or a company. But in a normal life, we need to behave with the other human as a human. Bạn có thể thấy rằng là cái việc phân biệt cao thấp các vị trí này nọ thì là thường được sử dụng hay là thường được dùng ở trong các cái công ty, các cái tổ chức hoặc là những cái tổ chức gì đó để cho chúng ta biết được vị trí của chúng ta và cái kết hợp các công việc với nhau để mang lại lợi ích chung. Thế nhưng mà lên rằng trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta cũng không nên đưa nó vào như thế. Right? So that's how the point of view, the yoga, the 5 elements we need to understand and we need to apply in our life from yoga by understanding 5 elements, that we are the same, we are no different than others. Và đó cũng chính là lý do tại sao chúng ta cần ứng dụng cái 5 cái nguyên tố
5 cái thành tố nguyên thủy cấu tạo lên mọi việc vạn vật vào trong cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Yeah. And that is how we can heal ourselves. Và đó cũng chính là cái cách mà chúng ta chữa lành chính bản thân mình. So we back to our PPT. Và bây giờ chúng ta quay về cái phần bài giảng của chúng ta. So far anyone have any question until now? Và từ lúc sáng đến giờ chúng ta học thì mọi người có cái câu hỏi nào không? Okay. Or we go for the now Ayurveda point of view. Okay. Hay là chúng ta lại đi tiếp về cái quan điểm nhìn nhận của Ayurveda. Chúng ta nhìn về cái mặt của yoga rồi, bây giờ đến mặt của Ayurveda chúng ta cần nhìn. So as per Ayurveda, we need to understand the 5 elements to bring a balance to our health. Theo Ayurveda chúng ta cần hiểu về cân bằng, cân bằng của no. Trong Ayurveda chúng ta cần hiểu được về sự cân bằng của sức khỏe chính mình, okay, và người khác. Because these 5 elements together make the 3 dosha that we will learn today afternoon. Bởi vì mọi người có biết rằng là 5 cái thành tố nguyên thủy đó là những cái yếu tố để tạo lên 3 cái dosa. Yeah, right. And that we will learn afternoon. I skip this. Và 3 cái dosa này thì chiều nay chúng ta sẽ học. Okay. So let's directly come to the first element, that is the space. Bây giờ chúng ta đi vào các thành tố nguyên thủy đó nhé. Yeah. Một cái nguyên tố đầu tiên đó chính là Akash, không gian. Yeah, space, ether, không gian, right? được gọi là ether. You see, as I said in the beginning, we are made of 5 elements. Ngay như lúc đầu thì tôi cũng có nói với các bạn rằng là cơ thể của chúng ta được cấu tạo từ 5 cái thành tố nguyên thủy này. Right? Until these 5 elements is balanced in our body. Chừng nào 5 cái thành tố này nó cân bằng thì chúng ta có sự cân bằng bên trong. We stay healthy and happy. Thì chúng ta sẽ có trạng thái là cân bằng và hạnh phúc. Whenever there is an imbalance in these elements, khi mà xảy ra cái sự mất cân bằng nào từ 5 cái yếu tố này, 5 cái yếu tố nguyên thủy này, we suffer. Thì chúng ta bắt đầu có những cái sự bế tắc. Okay, we have problems. Và chúng ta có một số các vấn đề. Yeah. So we will understand what is space within us, what is earth within us, what is air within us, and then we also understand what is the physically it's represent and what it's represent on a mind level. Vậy thì chúng ta hiểu được là các cái thành tố không gian, nước, lửa bên trong chúng ta. Sau đó thì chúng ta hiểu về các cái trạng thái về vật chất. Sau đó chúng ta sẽ tìm hiểu thêm về các cái trạng thái về tinh thần. Right. So the first element is a space. Vậy thì cái nguyên tố đầu tiên đó chính là không gian. Okay. So one more thing. Some school they teach first element as a earth. Chúng ta phải hiểu nhé, cũng có một số các trường phái hoặc có một số các trường học họ dạy cái nguyên tố đầu tiên là đất. Okay. So solid to the soft, right? So first is the earth, that is a solid, that your body you can touch, feel, right? Nó thì đó là cái nguyên tố đầu tiên mà về vật chất mà chúng ta có thể cảm nhận được. Okay, so some school they teach earth, water, fire, air, and space, and some school of yoga they teach space, air, fire, water, and then earth. Thì cũng có một số các cái trường học người ta sẽ dạy như thế này nhé, từ đất, lửa, đất, right, nước, lửa, khí, không khí và không gian, right? Và cũng có một số trường thì lại dạy ngược lại. Yeah. Ngược lại là từ không gian, khí, nước, lửa và nước, và sau đó là đất. Okay, so you go from inside to outside or outside to inside, it is the same. Okay, so maybe because some of you already, I see the name have a yoga, so some of you already learned the 5 elements, and your teacher or what you learn is learn first the earth element, the prithvi. That is also right. Okay, so you can go from inside to outside or outside to inside, it's the same. Okay,
Thực tế ra đó là hai cách nhìn nhận thôi. Một cách là học từ bên trong ra bên ngoài và một cách là học từ ngoài vào bên trong. Thì ở trong lớp chúng ta tôi cũng có thấy một số người có ghi là yoga, có tên là yoga hoặc là yogi rồi, thì tôi nghĩ rằng các bạn cũng đã được học rồi. Nhưng cũng có một số bạn là sẽ được học theo từ bên trong hay ra bên ngoài, nghĩa là từ các bước khác nhau, nhưng cũng không vấn đề gì đâu ạ. Okay. Tất cả đều đúng. Yeah. So okay, first element is space. Cái nguyên tố đầu tiên của chúng ta theo chúng ta là không gian. Yeah, it's also in a Sanskrit it's akasha. Ở trong tiếng Phạn thì nó có tên là akasa. So in our body we have numerous space and cavities. Vậy thì đây là nguyên tố không gian ở trong cơ thể. Yeah, in our body we have a numerous space and cavities. Và chúng ta ở trong cái cơ thể của chúng ta thì nó có nhiều không gian và các cái khoang, các cái hốc. Yeah, this element give our body the ability to house our organ, tissue and even thoughts. Cái nguyên tố này thì giúp chúng ta có khả năng chứa được nội tạng, mô, thậm chí là cả suy nghĩ. Yeah, it is the first element from which the secondary four are derived. Nó là thành phần đầu tiên mà từ đó 4 nguyên tố được bắt nguồn. Without a space of creation, there cannot be any. Nếu không có khoảng không để mở lối đi, mở lối để giữ vật chất. Yeah, so what that means is why the akasha is the first element, because without space you cannot put anything anywhere, right? If this glass have a space, that's why I can put water. So let's think, if I put this glass with the sand, can I put anything inside? Or I put it with something that full that, and if I put something else, it will fall down. Thì bạn có thể tưởng tượng rằng là cơ thể chúng ta cũng giống như cái ly, cái cốc tôi cầm trên tay. Nếu như trong cơ thể của chúng ta không có các cái khoảng không, khoảng trống để mở lối, thì làm sao chúng ta chứa được tất cả mọi thứ ở bên trong? Or my phone, the space in this phone is 64 GB and it's full. I can put another photo or I can take another video with that. No, if I want, I have to free some space. Ví dụ như là cái dung lượng và cái khoảng trống ở bên trong cái điện thoại mà tôi vừa giơ lên đây, nó là 64 GB. Nếu như mà nó đã đầy rồi thì tôi sẽ không chứa được gì nữa. Nhưng nếu như cái khoảng như cái dung tích, cái khoảng trống bên trong của cái điện thoại mà nó còn nhiều thì tôi vẫn còn chứa được những thứ khác nữa. So space element give the space for other element to exist. Vậy thì cái khoảng không gian đó chính là cái không gian, cái yếu tố không gian ở bên trong nó là cái yếu tố mà để tạo khoảng trống cho các cái thành phần khác. Okay. So in our body have a many space. Vậy thì ở bên trong cơ thể của chúng ta thì cũng có rất nhiều cái khoảng trống, khoảng không gian. Yeah, so you can see what space you have. Like in your rib cage, there is a lot space, and that space is represent the akasha, and that give a house for your organ like your heart, your lungs, right? Bạn có thể nhìn thấy rằng là cái bộ khung xương sườn của chúng ta chẳng hạn, nó cũng là một cái khoảng không để chứa toàn bộ nội tạng của chúng ta bên trong, chứa phổi, chứa rất nhiều thứ ở bên trong. You have a space in your nose. That's why you can take air in. Bạn có thể thấy rằng là bạn cũng có khoảng không ở trong các cái hốc mũi. Right? You have a space in your ears. That's why you can hear. Bạn cũng có thể bạn cũng có cái khoảng không ở trong tai để khi chúng ta có thể nghe được. Right? So the space is responsible. Akash Mahabhuta, the space is responsible for opening passageway to hold the substance and allow free flow of air. It allows the feeling of lightness and is said to be cause of hearing, the ability to perceive sound. Vậy thì nguyên tố khoảng không này nó là tạo ra khoảng trống để mở lối đi, để giữ vật chất và cho phép luồng không khí lưu chuyển, cho phép chúng ta cảm nhận sự nhẹ nhàng, được gọi là nguyên nhân, và cũng là cái khả năng nghe, cảm nhận âm thanh của chúng ta nữa. Yeah. So space give ability to hold a substance within your body, and another work of space within you is to let the air flow freely.
Vậy thì cái khoảng không gian của chúng ta chính là cái khoảng trống để mở lối đi cho tất cả các cái vật chất khác và cho phép cái luồng không khí nó được luân chuyển, vận chuyển trong cơ thể. So now here one more thing, if you are writing down or you are taking note, each element go with the one sense. We have a 5 senses. We have 5 elements and 5 elements have a 5 senses. Và nếu như bạn có đang ghi chép cái nội dung mà tôi đang hướng dẫn ở đây thì bạn cũng ghi chú thêm một cái nữa là mỗi cái yếu tố này của chúng ta nó lại gắn liền với một cái cảm giác của chúng ta. Senses. Yeah, right. So the sense for space. Gọi là một cái gì nhỉ? Chưa được quên mất từ này. Yeah. So the sense for a space is hearing. Vậy thì cái yếu tố không gian, cái yếu tố khoảng không này thì nó gắn liền với lại cái khả năng nghe của chúng ta. Right. So you can hear because of space element. Bạn có khả năng nghe thì bởi vì là bạn có cái yếu tố không gian. Okay. So your thoughts, the thoughts that have in your mind is also because of space. Give them space to stay in the mind. Ngay cả cái suy nghĩ của chúng ta ấy, đều cũng gắn liền với lại cái yếu tố không gian này, bởi vì chúng ta có cái khoảng không, có cái không gian để cho suy nghĩ tồn tại. Yeah. So if the space element is imbalanced. Vậy thì nếu như là cái yếu tố về không gian này của chúng ta nó bị mất cân bằng. What do you think? What kind of problem will we have physically? Thế thì bạn sẽ gặp những cái vấn đề nào liên quan đến thể chất nào? Đúng rồi, năm giác quan, đúng rồi, yes. Đúng rồi. So what do you think? Can you text if you have any idea if space is imbalanced within you, what kind of problem you have? Vậy thì các bạn có thể thấy rằng là các bạn cho tôi cái ví dụ, các bạn có thể nhắn tin được cho tôi cái ví dụ là nếu như mà chúng ta bị mất cân bằng của cái yếu tố không gian này thì điều gì sẽ xảy ra đối với cơ thể chất của chúng ta? Yes, the problem related to hearing. Very good. Nguyễn Thị Hương nói rất là đúng, đó chính là khả năng nghe gặp vấn đề. Okay. Yes, you have a problem related to hearing. You will maybe your hearing system will not work properly. You not listen properly. Vậy thì lúc đó thì chúng ta sẽ gặp cái vấn đề liên quan đến nghe và chúng ta sẽ trục trặc ở cái vấn đề đó. What else? Còn gì nữa không ạ? Ngoài nghe thì chúng ta còn gặp gì nữa không ạ? Anything you can think. If the space have problem, what kind of problem we can have? So yes, you have a difficulty to take breath. Đúng rồi, chúng ta còn gặp về vấn đề khó thở nữa. Right. So when you have a cold, right, and you have a lot of mucus in your nose, and you cannot breathe well, right? Đúng rồi, bạn có thể thấy rằng khó thở là khi mà chúng ta vào gặp lạnh ấy, thì cái dịch mũi nó có nhiều ấy, thì chúng ta cũng rất là khó thở. Tâm lý bất ổn is imbalanced mind. Yes, imbalanced mind. Tâm lý bất ổn cũng đúng, rất đúng. Like she say, like if they continue thinking and don't have space, it can become crazy. Yes. So if space, very good. Yeah. As a moving flow of the air inside the body. Yes. Okay. The taste, the feeling about taste. No, taste will not go with the Akash. We will see which one the taste. Taste is not about Akash. Thầy bảo là cái cảm nhận về vị giác thì nó lại không liên quan đến không gian mà nó liên quan đến cái nguyên tố khác. Okay, we will go with that. So yes, if space is imbalanced, you will feel heavy. Okay. Do vậy thì khi mà cái yếu tố mà không gian của chúng ta ấy, có vấn đề thì chúng ta cảm thấy rất nặng nề. You can feel very empty, lonely. Chúng ta cảm thấy rất nặng nề hoặc là chúng ta cảm thấy rất trống rỗng và cô độc. Okay, mentally I'm now talking about mental, right? Bây giờ thì chúng ta nói về vấn đề về tâm trí nhé. A lot of thoughts. Có rất nhiều suy nghĩ. That's what heaviness means, right? Đấy là những cái nặng nề nhé. Có những nhiều suy nghĩ nặng nề. Right? Physically, you can have many kind of problem. For example, the breathing problem, the hearing problem. Hoặc là các vấn đề về thể chất thì chúng ta sẽ gặp về khả năng nghe. Yeah.
What is a heart? Why people get heart attack? Và mọi người có thể thấy rằng là tại sao có những người bị gọi là bị đột quỵ, bị đau tim ấy. Lên cơn đau tim ấy. What is that? Thì nó là gì? What happened? The artery block. Đó là gì? The artery, the where the blood pass is blocked, right? Thì cái gọi là cái cơ gọi là cái like a vein artery. Giống như là cái is a thing moving like that. No, the where the blood flow, right? Đấy là cái gọi là cái gì nhỉ? Cái tắc nghẽn tĩnh mạch, đúng rồi. Yeah. So it's blocked, right? What is that? It's a space imbalance. Thì đó là gì? Đó chính là cái không gian nó bị mất cân bằng. When you eat so much. Đấy. Khi mà bạn ăn rất nhiều, ăn quá nhiều. What happened? The space in your belly is less now. You feel heavy. Khi mà chúng ta ăn quá nhiều thì cái khoảng không cũng như là cái không gian ở trong cái khoang bụng của chúng ta nó cũng bị mất đi. Do vậy thì chúng ta cảm thấy rất nặng nề. Understand? So any problem that is related to blockage. Thì tất cả những cái vấn đề mà liên quan đến cái vấn đề mà bị tắc nghẽn. Yeah, it's because of space imbalance. Thì đều liên quan đến vấn đề không gian mất cân bằng. So what we need to do to balance the space? Vậy thì chúng ta cần làm như thế nào để mà cân bằng được cái yếu tố không gian ở bên trong? Anybody know how we can balance the space? Có ai biết được chúng ta cần làm thế nào để cân bằng cái yếu tố bên trong không? Cái không gian bên trong không? Anybody can say something about balanced space? Mọi người có thể Thiền, okay, very good. Meditation, yes. Đúng rồi. Remember, meditation always go with the space because space is also the highest element and it's related to your spirituality. The meditation will help. Đấy, bạn nói là thiền này, thanh lọc này, ăn uống và tập luyện đúng này, hít thở chủ động này, dọn dẹp không gian sống này. Okay. No. Now we not go for hitha because pranayam or hitha is go with the other element. Yes, it's help. I don't say it's not help. It's helpful, but it's not a primary. I'm asking the primary source to help the space, not secondary. Pranayam is a secondary source, right? It's a second. But what is the first place we can do? Is a thiền, right? Meditation. Đúng rồi. Thầy nói rằng các câu trả lời của bạn đều chính xác nhất về để cân bằng cái yếu tố bên trong. Cái yếu tố bên trong đó là cân bằng yếu tố bên trong đó chính là thiền định. Cân bằng cái yếu tố mà khoảng không chính là thiền định, bởi vì nó liên quan mật thiết đến nhau. Còn nhiều người nói là liên quan đến thở thì nó lại liên quan đến yếu tố khác. Tôi sẽ đương nhiên nó liên quan nhưng mà nó không phải là thứ yếu, nó không phải là thứ chính. Còn ngoài ra thì bạn nói là cleansing atmosphere around you. Yes, that's very good. If you clean the atmosphere, you see, if your room, we spend a lot of time in a day-to-day life in our bedroom or in our office, and let's think if your office and bedroom is very messy, a lot of things, many things, and not manageable, how you feel? Thầy cũng thấy rằng có câu trả lời là dọn dẹp không gian xung quanh thì cũng rất đúng, bởi vì bạn có thể thấy rằng là mọi thứ nó đều ảnh hưởng đến chúng ta. Ví dụ như chúng ta sống trong một căn phòng, một ngôi nhà, hoặc là một cái làm việc trong một cái môi trường văn phòng mà nó có mọi thứ nó lẫn hỗn độn mà nó không gọn gàng, thì bạn thấy là nó có ảnh hưởng đến mình như thế nào. Right. You also talk about detox. Yes. Okay. So yes. So creating the space or balancing the space around you is help you to balance the space within you. Okay. So if you're not keeping the space around you, like your bedroom, your kitchen, your office, all these space that where you spend a lot of time, if you not keep it neat, clean, and manageable, you're surely going to have a problem, especially related to your mind. Like you maybe think a lot, maybe you feel heaviness. Okay, so you remember the space around you, keep it neat and clean and also well managed. Đấy, các bạn có thể thấy rằng là như bây giờ chúng ta phải cân bằng được cái khoảng không bên trong cũng như ở bên ngoài chúng ta. Mọi thứ từ phòng ngủ cho đến nhà bếp, cho đến văn phòng, cho đến môi trường làm việc, tất cả mọi thứ đều liên quan đến với chúng ta. Who says the detox? Detox is hương. Okay. Yes. Detox is very good, like super cleansing or cleansing technique in yoga. We have a Shat karma, right?
the sixth cleansing technique. That is for what? That is for the cleaning the space. When you do the jalneti, when you put water from one side and put it out another side, what you are doing? You are cleaning the space, right? Và cũng có một cái ý kiến nữa, đó là thanh lọc. Thanh lọc cũng là điều rất chi là tốt để cho chúng ta làm sạch bên trong, dọn dẹp bên trong của chúng ta. Ví dụ như là trong yoga chúng ta có 6 cái kỹ thuật thanh lọc đấy, và cái một trong cái kỹ thuật đấy là dùng thanh lọc mũi bằng cái neti ấy. Thì từ bên lỗ mũi bên này sang lỗ mũi bên kia thì cũng là một cái cách là cân bằng lại cái khoảng không gian bên trong của chúng ta. Okay, so the super cleansing or cleansing technique that in a yoga have is also help us to balance the space element. Vậy thì cái thanh lọc hoặc là siêu thanh lọc ở các kỹ thuật ở trong yoga của chúng ta cũng hỗ trợ cái việc mà cân bằng lại cái khoảng không và dọn dẹp lại cái không gian bên trong cơ thể của chúng ta. Any other thing? Có ý kiến nào nữa không? Okay. Also creating a space between you and the people who bring the heaviness to you. Còn thầy đưa ra một ý kiến nữa, đó chính là chúng ta phải tạo ra một cái khoảng không giữa mình với giữa người với người, nghĩa là giữa bản thân với những cái người khác, với những cái người mà có thể mang lại những cái cảm giác nặng nề đến với bạn. I have a very less friend. Thực tế ra thì tôi có rất ít bạn. I think just I can count on my fingers. Tôi chỉ đếm được trên đầu ngón tay thôi. Yeah. Why? Vì sao? Because it's difficult to be friend with me. Bởi vì cũng có thể là tôi khó có thể trở thành I have a clear rule. Tôi để trở thành bạn của tôi là tôi là một người bạn khá khó tính. Yeah. Bởi vì tôi có những cái quy định nó rất chi là rõ ràng. You are my friend, you talk about me, or you talk about yourself, or you talk about something that can help us. I don't want to listen about you are talking about the third person, they do like this. I don't care what Obama do, I don't care what Trump do. I don't have to do anything with that. So I keep the space. The more I keep space with that thing, I am more feel lighter. Ví dụ như là tôi có cái rõ ràng, ví dụ như là người bạn của tôi, hoặc là khi mà chúng ta là bạn của nhau, chúng ta có thể nói những cái gì mà nó mang tính chất tích cực. Yeah. Và tôi không nói những cái gì mà tôi không biết, hoặc là nói người thứ ba. Ví dụ như là tôi cũng không biết trên thế giới là ông Trump ông ấy như thế nào, hoặc là ông Obama ông ấy ra sao. Yeah. Okay. So I'm not saying you don't update yourself, you don't have to have a knowledge of world, you have to have, but what consider to you, what is important for you, right? Thực ra tôi ở đây, ý của tôi không phải là bạn đừng có, nghĩa là bạn không tham gia vào hoặc là update cái thông tin ở trên thế giới ra sao, nhưng mà bạn phải có cái khoảng không gian của mình. I don't read news. Tôi cũng không muốn đọc quá nhiều cái tin tức mới. Yeah, because newspaper will show you what they want to show you, so I don't read and it give me peace. Bởi vì tôi cũng không đọc các tin tức mới nhiều, bởi vì họ sẽ kiểu như là định hướng tâm trí của người khác. Yeah. Do vậy thì tôi cố gắng giữ cái bình yên cho chính mình. We all have some friend, they come and they talk 1 hour, 2 hour about whole world. Chúng ta cũng có gặp rất nhiều người, cũng có thể cũng có những người bạn mà người ta đến với mình, người ta có thể nói một vài tiếng đồng hồ về tất cả mọi thứ trên cái thế giới này. Yeah. And I sure you also have some friend like that. Và tôi cũng chắc chắn rằng là mỗi người trong số chúng ta cũng có thể có một vài người bạn như thế. And when you meet them and 1 hour they talk, right? Và khi mà chúng ta gặp họ thì họ cứ nói liên tục và không ngừng nghỉ. Right? So after meeting them, how you feel? Vậy thì sau cái buổi gặp gỡ với người bạn đấy của mình thì bạn cảm thấy thế nào? Feel headache? Hoặc có cảm thấy đau đầu không? Yeah, so keep space or tell them, let's talk something that is more productive, that can help us, that can help others, right? Stop them there, and 1 or 2 times you stop them. One, they leave you, that as they leave me, or one, they stay with you, but they not bother you anymore, or they also follow the way you are, right? And that's how we can create a space, our space clean. Do vậy thì khi mà chúng ta gặp những người bạn như thế thì chúng ta sẽ dừng họ lại
Đấy, và dừng họ lại và chuyển chủ đề. Nếu như mà 1-2 lần như thế họ cảm thấy không thoải mái thì chắc chắn là họ sẽ rời bạn, giống như là tôi cũng có nhiều người bạn như thế. Hoặc họ cũng sẽ hoặc là họ sẽ tìm cách mà nói chuyện với bạn theo cái hướng mà bạn thấy thoải mái nhất. So not only the people, but also the social media. If your Facebook, you have a people who are commenting or posting the thing that is not good for your mind, delete them, remove them from your friendship, right? Or block them, right? I do the same. If I see somebody posting, like in India, people post a lot about the religion and against each other. Okay, this religion is good or that religion is good. Even my good friend, if post, I block him directly. I don't want to listen that. Cũng giống như một ví dụ, một trường hợp như tôi, để tạo ra cái khoảng không gian cho chính mình thì tôi hạn chế các cái vấn đề, ví dụ như là media, nghĩa là cái thông tin ở trên mạng, có thể là Facebook hoặc có thể rất nhiều các thông tin khác nhau, như là ở Ấn Độ chẳng hạn, mọi người hay trao đổi hay là tranh luận bàn cãi về về tôn giáo này tốt hơn, tôn giáo này không tốt hơn hay như thế nào. Tôi thì xóa họ thẳng thừng, block ngay lập tức. Create a space, simple. Và kể cả bạn, nhiều bạn mà tôi biết lâu rồi nhưng mà có những quan điểm không giống tôi thì thôi, tôi đơn giản là tôi chỉ xóa họ thôi và tạo ra cái khoảng không gian cho chính mình. Remember, you cannot change the people. Và bạn nhớ rằng bạn không thể thay đổi được người khác đâu. But you can change yourself. Bạn chỉ có thể thay đổi được chính mình thôi. And that's the only thing we need to do. Và đó chỉ có một cách duy nhất là chúng ta cần làm là như thế. And remember, do not let your space imbalance, because if the space imbalance, it will mess your mind. And if your mind is not a balance, forget about health, forget about happiness, everything. Okay. The first thing that you need to remember, keep your space very balanced. Do vậy thì các bạn phải hiểu rằng là hãy tạo ra cho mình được một cái khoảng không gian. Bởi vì chỉ có khi mà không gian của chúng ta cân bằng thì chúng ta mới có một tâm trí cân bằng. Nếu tâm trí của chúng ta không cân bằng thì hãy quên ngay cái việc mà chúng ta có sức khỏe và cũng có tâm trí thoải mái. Yeah, and I tell you truth, Facebook is the hub of negativity. Please aware of that, okay? Và tôi cũng nói thật với các bạn là Facebook cũng chính là một cái gọi là một cái negativity, like là một cái tụ điểm, là một cái nơi tập trung rất nhiều những cái tiêu cực ở trên đó. Right. So try to do not use social media so much. Give your time for social media, but very limited. Better than that time you do for reading a book. Và cũng hãy hạn chế bớt cái thông tin trên mạng đi và dành thời gian nhiều hơn cho sách vở. Okay, so that's how we can balance the space. So the best thing to balance the space is a meditation. Second thing is a cleansing technique, all the chat karma. Okay. Third thing, keeping the space around you very neat, clean, and manageable. Okay. Fourth thing is creating a space from things that bring the heaviness to you. It can be a people, it can be a social media, it can be a news, it can be anything that bring heaviness to you, anything that bother you, create a space from that. Có 4 điều thầy cần nhắc nhở để tạo ra cho chúng ta một cái không gian cân bằng. Thứ nhất là thiền định. Yeah. Thứ hai đó là kỹ thuật thanh lọc. Thứ ba đó là cái không gian xung quanh, không gian và môi trường sống và làm việc xung quanh chúng ta sạch sẽ gọn gàng. Thứ tư đó là mối quan hệ giữa người với người, giữa các mạng thông tin xã hội ở trên mạng, chúng ta cũng cần phải chọn lọc. Okay. So that's how you can balance your space. Và đó chính là cái cách làm thế nào để chúng ta, đó là cái cách chúng ta cân bằng lại cái không gian ở bên trong cơ thể chúng ta. Okay, so now we go for the next. Is there any question? No, it's say it right. Okay, so next one is the air. Phần tiếp theo đó là cái yếu tố tiếp theo trong cái năm yếu tố nguyên thủy này thì đó là không khí. Okay, so air is the element once it's entered to you, we call it in Sanskrit Vayu. When it's entered to you, it's divided in 5 Vayus.
Đây là yếu tố không khí. Điều này thường đồng nghĩa với lại khí và gió. Yeah, Vayu, it's divided into Tuy five. nhiên, Vayu thì Okay, không đơn giản là không khí, mà nó có khả năng là tạo ra sự chuyển động. Yeah. So what is the Vayu? I tell you what air do for us. Air govern our motility, breathing, digestion, exertion, reproduction, speech, sense of touch and hearing, complexion, growth and development, differentiation, mental faculty, memory and retention capability, and aging. Vậy thì để tôi hãy nói cho các bạn biết rằng là cái Vayu này nó có liên quan chủ yếu tới các cái nó có 5 loại. Nó 5 loại và nó chi phối sự lưu thông, thở, tiêu hóa, bài tiết, sinh sản, lời nói, xúc giác, thính giác, da, sự trưởng thành và phát triển, sự khác biệt, khả năng, trí nhớ và khả năng duy trì, cũng như là lão hóa. Okay. So simply understand what is air. Okay. Bây giờ air chúng ta có thể hiểu một cách đơn giản là như thế này. Movement. Đó là sự chuyển động. Okay. Air is moving, right? Bởi vì không khí luôn luôn chuyển động, đúng không ạ? So whatever inside you is move. Tất cả những cái gì bên trong cơ thể chúng ta mà chuyển động is the air. Đó chính là khí. Okay, behind that is the air. For example, your blood is circulating in the body. Mọi người có thể thấy rằng là cái hệ thống máu nó tuần hoàn trong cơ thể của chúng ta. Right? It's the air. It's the air pushing that blood to move. Đó chính là khí. Đó là không khí, là khí ở bên trong để vận hành điều chuyển máu, vận hành đấy. Now I can speak. Bây giờ tôi đang có thể nói với các bạn. My hand is moving. Bàn tay tôi chuyển động. It's the air. Đó chính là khí. Understand? So whatever move inside our body is the air. Vậy thì tất cả những cái gì mà chuyển động ở bên trong cơ thể chúng ta đều là khí hết. Okay. Your heart is beating. Tim chúng ta đang đập. Right? Now, on the mind level, space give you thought. Vậy thì nó ở cái cấp độ tâm trí. Vừa rồi là nói ở cấp độ thể chất. Bây giờ là cấp độ tâm trí. Yeah, space, the first element. Không khí. Give you thought. Tạo cho bạn suy nghĩ. But until don't have air, nhưng mà chừng nào mà không có không có khí ở bên trong, that thought not start becoming a story. Thì cái suy nghĩ, cái ý nghĩ đó nó không thành câu chuyện được. Right? For example, you have a thought to buy a car. Ví dụ như là khi bạn có ý nghĩ rằng là bạn muốn mua cái xe ô tô. Okay. Now, once you think thought come about buying car, then it's become a story. I will buy this car, I will buy that car, I will go to this car, to there, and this and this. All that happened because of air. Sau khi mà cái xuất hiện cái ý nghĩ là tôi muốn mua xe ô tô, thì bắt đầu những cái câu chuyện là tôi muốn mua xe này, tôi muốn mua xe kia, tôi sẽ làm thế này, tôi sẽ làm thế kia, các thứ kèm theo. Thì đó chính là khí. So air give the movement to your thought. It's make a thought to a story. Vậy thì cái khí ở bên trong nó sẽ tạo thành cái câu chuyện, nghĩa là biến cái ý nghĩ thành một câu chuyện. Okay, so the element air and the sense is a feeling, touch, right? Và cái khí nó cũng chính là cái nguyên tố mà xúc giác, mà cảm nhận được bằng xúc giác. Yeah, okay. So remember, you can write down it. Air go with the touch, the sense of feeling, right? Feeling or touch. Vậy thì khí có thể đi với lại cái giác quan là xúc giác của chúng ta. So if air is imbalanced, what do you think? What problem we will have? Can anybody tell what problem? Whoever understand English can say what will be the problem if air is imbalanced physically? First, tell me physically.
We die. Okay, thank you. We not die. I say balance. I don't say air finish. Okay. Yeah. So if air is imbalanced, yeah, heart problem related to heart. Yes, good. Breathe, cannot breathe, of course. Actually, cannot breathe is because of space, but the air, the breath you take, the air you take cannot flow freely, right? Blood cannot move. Yes. So when somebody thank or yeah, thank you. And when you talk about blood cannot move, what can you tell me exact problem related to that? The physical problem related to blood cannot move, right? Yeah. So I asked what problem we can have, right? Đấy, thì thầy có hỏi là nếu mà liên quan đến cái yếu tố khí này ấy, thì nó sẽ có những cái gì mà liên quan đến sức khỏe? Yeah. Headache. Okay. Bị đau đầu này. Okay, so simple. You see, if your air is imbalanced, there is a directly related to your blood pressure. Mọi người lưu ý nhá, khi mà cái yếu tố khí của chúng ta có vấn đề thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vấn đề về lưu thông máu. Yes, with that, right? Maybe huyết áp này. Right? Maybe your blood go high or maybe blood go low. Okay, we are talking about imbalance. So imbalance it also can be so much air pressure or very less air pressure. So if it's so much pressure of air in the body, your blood go high. If low, your blood go low. Đấy, vì ví dụ như là chúng ta thấy rằng khí mà có quá nhiều ở trong cơ thể thì nó sẽ tạo ra huyết áp cao. Nếu mà thiếu khí ở bên trong thì nó sẽ tạo ra huyết áp thấp. Đấy, có người nói là thiếu máu. Yeah, right. Don't let the blood. No, the less blood they will go. Vấn đề thiếu máu thì nó lại liên quan đến cái khác. Okay, but yes, less blood to your brain. Thế nhưng mà máu sẽ lên đầu nó chậm hơn. Nếu mà khí có vấn đề thì máu, nếu mà yếu khí thì máu lên trên não, máu lên trên đầu nó bị chậm. Yeah. How about like heart attack? Yes, it can. The reason. Và những cái nguyên nhân liên quan đến vấn đề về tim, như là đau tim chẳng hạn. Yeah. So what else? Và còn gì nữa nào? What do you think at the mind level? Nếu mà khí có ảnh hưởng đến cái mức độ tâm trí của chúng ta ra sao? Thinking a lot. Chúng ta sẽ bị suy nghĩ quá nhiều. Right? Mind running again and again and again and again for same thing. Tâm trí cứ suy nghĩ đi, suy nghĩ lại, suy nghĩ tái, suy nghĩ hồi về rất là nhiều thứ. Right? Stress, yes, stress, of course. Bị căng thẳng này. Yeah, you can have a stress because of the air imbalance. Và chúng ta có thể bị căng thẳng khi mà cái yếu tố khí này bị mất cân bằng. Right. You can have a problem related to remembering the things. Chúng ta có cái vấn đề liên quan đến trí nhớ. Right. So problem can be related to digestion. Kể cả các vấn đề liên quan đến vấn đề là tiêu hóa. Air assist in digestion is not a main reason for the digestion. Okay, main reason for digestion is the next one. Nhưng mọi người nhớ rằng ấy, cái yếu tố khí này cũng là bổ trợ cho vấn đề tiêu hóa thôi nhá, chứ nó không phải là yếu tố chính đâu ạ. Yếu tố chính là cái nguyên tố khác. Yeah. So how we can balance the air? Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể cân bằng cái yếu tố khí trong cơ thể? What is from yoga? Vậy thì yoga sẽ làm như thế nào ạ? Anybody can tell what can help us to balance the pranayam? Yes. Có đấy, mọi người đều trả lời là luyện thở, thực hành thở. Yeah. Okay. Thiền is for space. Thiền là cho không gian. Okay. Say, wow. Massage. Huang, you are my student, right? Vinthi Huang, my student. Chị Hường là YTTC bao nhiêu? Because Miss Huang said massage. Come somewhere, have a fresh air. Yes. Minthi Huang is so surely my student. Learn from me YTTC.
Chắc chắn là Thường đã 61. học ITDC rồi nên trả lời So rất to chuẩn. balance the air, one thing is that is very good is massage. Để cân bằng cái yếu tố khí trong cơ thể, đó là ngoài thở ra, ngoài luyện thở ra thì chúng ta còn massage, bởi vì massage cân bằng khí trong cơ thể rất tốt. Okay. Because you see in Vietnam you also say đánh gió, right? Các bạn có thể thấy rằng như là ở Việt Nam ấy, chúng ta có kỹ thuật đánh gió, đánh gió so, khi mà trúng gió chúng ta có kỹ thuật đánh gió đấy. When you do the massage, what actually we are doing when the masseur do the massage for us, they are pointing, directing the prana, directing the air toward that area, right? So when the air flow there, whatever the area, that will feel relaxed, right? So air balance can happen with the massage. Bạn có thể thấy rằng là các phương pháp cổ truyền về đông y, về trị liệu massage của Việt Nam, về day ấn huyệt, rồi cũng như là cái cách tác động lên cơ thể của chúng ta, thì nó cũng di chuyển cái nguồn prana, nghĩa là cái nguồn năng lượng vào những cái vị trí và chúng ta có cảm giác là thư thái, thư giãn, thoải mái. Fresh air of course. Và cái cảm ý tưởng về vừa có ý kiến là đi đến nơi mà có không khí trong lành là cũng đúng. You see, whenever you go to beach, đấy, bạn có thể thấy rằng mỗi khi mà bạn đi đến bờ biển chẳng hạn, it's always very good air, right? On the beach, always the air is blowing at the beach all the time. Thì bạn có thể thấy rằng là cái không khí ở trên biển cũng rất chi là tuyệt vời, đúng không? And you always do this. Bạn lúc nào cũng mở rộng lòng của mình ra và đón nhận không khí ạ. Or somewhere have a good air, you open the arms and you feel the air. Và hoặc là khi mà mình đến bất kể một nơi nào có nguồn không khí trong lành thì tự động chúng ta tự giơ hai bàn tay lên và tận hưởng cái nguồn không khí ở đó. And if until that you never do that, please do it. Even it's just in front of your fan or stand in your balcony or where have a fresh air. Just open your arms and observe the air touching your body. Và nếu như mà bạn chưa từng làm thế bao giờ thì hãy cứ làm thế, kể cả ở trong nhà của bạn, đứng trước cái quạt hoặc là đứng ra phía ban công mà có nguồn không khí tốt, chúng ta hãy mở rộng hai bàn tay, hai cánh tay của chúng ta ra, ngửa cổ lên và đón nhận cái luồng không khí đó. Bạn sẽ thấy hoàn toàn khác biệt. Your mind will change very quickly, right? If you are stressed, if you feel low, if you feel not good, just open your arms. Okay, let's do it. Okay, one time. Sự thật là bất kể một khi nào, kể cả khi mà chúng ta có tâm trí nó không thoải mái, tâm trạng không tốt, thì cứ làm cái động tác đó là mở rộng cánh tay và ngửa cổ nhìn lên trời. Okay. Và bạn sẽ thay đổi tâm trí ngay lập tức. Bây giờ chúng ta thực hành luôn nhé. Okay, so just open your arms wider. Bây giờ chúng ta mở rộng cánh tay rộng ra. Look up. Nhìn lên trên. Nhắm mắt lại. And just feel everything you can. Hãy cứ cảm nhận tất cả những gì mà chúng ta có thể cảm nhận được. See how your mind, where is your mind going? Hãy nhìn thấy bây giờ hãy cảm nhận tâm trí của chúng ta đang ở đâu và nó đang đi đâu. Feel that even the very less air touch your body. Hãy cảm nhận kể cả rất chi là nhỏ, cái luồng không khí rất nhỏ đi qua và chạm vào cơ thể. The coolness of air that touch your body. Cái hơi mát của không khí chạm vào cơ thể của chúng ta. And come down. How you feel? Và bây giờ trở về bình thường, trạng thái bình thường. Mọi người cảm thấy thế nào ạ? You know, this posture is a happiness posture. Mọi người có biết được rằng cái tư thế đó là tư thế hạnh phúc không? You cannot feel sad in this posture. Bạn không thể nào mà khi làm cái tư thế này bạn không thể nào cảm thấy buồn được. Yeah, whenever somebody sad or somebody depressed or stressed, the first thing is we need to move their body. Khi mà bất kể một ai bên cạnh chúng ta, xung quanh chúng ta mà người ta cảm thấy căng thẳng, mệt mỏi hoặc stress, thì chúng ta việc đầu tiên là hãy di chuyển, hãy cử động, hãy hoạt động cái cơ thể của họ. Yeah, you see, we even advise the people, or sometimes people advise us whenever we feel sad or less or stressed, they say, okay, let's go for a walk. Mọi người có thể thấy rằng có rất nhiều, thậm chí là chúng ta hoặc là đôi khi những người bạn của chúng ta nói với chúng ta, hoặc là chúng ta nói với nhau rằng là tôi buồn thì hãy cứ đi bộ đi. Right? So what is walking? Movement.
What is movement? Air. Vậy thì đi bộ là gì? Đi bộ chính là chuyển động, và chuyển động chính là gì? Là khí. Right? Understand? So we want to balance the air. Vậy thì chúng ta muốn cân bằng cái khí ở bên trong. Okay. So whenever you feel sad or you feel lonely or you feel low a little or somebody, just tell them open the arms, open the chest, open the head up and stay there for 1 or 2 minutes and it's totally shift your mind. Do vậy thì bất kể khi nào cái trạng thái của chúng ta hoặc là những cái người xung quanh chúng ta ở trạng thái buồn, cô đơn, căng thẳng hoặc bất kể một cái trạng thái của họ không tốt nào đó, hãy bảo họ làm tư thế là giơ 2 tay lên như vừa rồi thì họ sẽ chuyển đổi tâm trí ngay lập tức, chuyển đổi cái tâm trạng của họ ngay lập tức, chỉ trong vòng 1-2 phút. Yeah, so that is a very good thing, okay? Và you must do every day at least 1 or 2 times. Và đấy là điều tốt mà chúng ta cần thiết phải làm 1-2 lần trong ngày. Yeah, even start your day with that. Thậm chí là chúng ta khi thức dậy, việc đầu tiên là chúng ta nên làm như thế. Okay, yeah. And of course the pranayam, the massage, right? It's help you to balance the air. Và nhớ rằng là học cách thở cũng như là massage cũng là cách mà chúng ta cân bằng khí bên trong. Okay, so next one is air. Oh, sorry, fire. Vậy thì phần tiếp theo của chúng ta, cái nguyên tố tiếp theo của chúng ta chính là lửa. Okay, it gives us the luster and complexion we have. Without the fire, our body would be cold and lifeless. The maintenance of body temperature is performed by fire. It is important. Okay. It is most importantly associated with our digestion and assimilation of food. It generates enthusiasm and courage. Vision is also governed by fire. Okay. Đây là nguyên tố lửa thì nó mang lại cho chúng ta ánh sáng và các cái hình thái bên ngoài, các cái hình dạng bên ngoài mà chúng ta có. Nếu không có nguyên tố lửa Agi thì cơ thể chúng ta sẽ lạnh và không có sự sống. Nhiệt độ cơ thể được duy trì bởi Mahabhuta này, nó có vai trò quan trọng nhất là liên kết với hệ tiêu hóa của chúng ta, và sự tiêu hóa thức ăn nó tạo ra sự nhiệt tình, can đảm, tầm nhìn cũng bị chi phối bởi cái nguyên tố này. Okay, so I make it easy. Simply, what is fire? Fire within you is your body temperature. Vậy thì để tôi làm một cách, tôi hướng dẫn các bạn một cách dễ hiểu hơn. Yeah, thì right. Đó là gì? Cái yếu tố này nó có liên quan đến cái nhiệt độ cơ thể của chúng ta. Okay, it's a balance your body temperature. Và yếu tố này nó cân bằng cái nhiệt độ cơ thể. There is a two main thing that fire do for you: balance your body temperature. Second is digest the food. Có 2 cái điều quan trọng mà cái nguyên tố này nó mang lại cho chúng ta. Đó chính là hệ tiêu hóa. Okay. Và cân bằng nhiệt độ. On the physical level. Ở cái mức độ thể chất. Yeah. On the mental level. Ở mức độ tâm trí. It gives you enthusiasm, it gives you courage, it gives you power to do the things you want to do. Thì nó tạo ra cái sự nhiệt tình cũng như là sự can đảm. Yeah. Và sự quyết tâm để làm một việc gì đó. So the element is a fire and the sense is a vision. You can see. Now you can see me. I can see you. It's because of fire. Fire is a light. Vậy thì cái nguyên tố này nó gắn bó với lại cái giác quan của chúng ta, đó là giác quan thị giác, là khả năng nhìn. Tôi có thể nhìn thấy bạn, bạn có thể nhìn thấy tôi, là nhờ cái yếu tố này. Okay. So if fire is imbalanced, vậy thì nếu như mà cái nguyên tố lửa này mất cân bằng, what will happen? Thì điều gì sẽ xảy ra? Two palm is hot, moving. Yeah. Okay. Yes. We will have a, Sophia say the problem related to digestion. Yes. We will have a digestive issues. Maybe we get constipation. Maybe we get kind of loose motions, right? We cannot digest the food properly. Vậy thì trong phần tin nhắn thì các bạn có trả lời là khi mà cái yếu tố này mất cân bằng, nó sẽ dẫn đến tình trạng là một số tình trạng sức khỏe, ví dụ như là liên quan đến hệ tiêu hóa, như là táo bón này, hoặc là bị đi ngoài này. Yes. Đấy. Right. Hoặc là không thể kiểu như là đầy bụng ấy, những cái vấn đề mà liên quan đến tiêu hóa. If fire is so much within you,
Nếu như mà cái yếu tố lửa này nó quá nhiều, it burn all the nutrition from your food. mà nó lại đốt cháy hết cái nguồn năng lượng từ thức ăn của mình. Okay, if fire is less within you, Nếu mà cái nguyên tố lửa này mà bị hạn chế, bị ít ở trong cơ thể, you cannot take nutrition from food. Bạn cũng không thể nào lấy được cái nguồn năng lượng từ thức ăn. Right? So the fire must be balanced because it must digest the food properly and take nutrition from food. Do vậy thì cái yếu tố này nó cần được cân bằng và nó ở trạng thái cân bằng để lấy được toàn bộ cái giá trị dinh dưỡng từ thức ăn. Understand? So fire is very important for your digestion. Do vậy thì yếu tố lửa này thì vô cùng quan trọng trong cái việc mà tiêu hóa thức ăn của chúng ta. Then the fire when you have a cold, hoặc là khi mà bạn bị nhiễm lạnh ấy, or you have a fever, hoặc là bạn bị sốt, bị nhiễm cảm lạnh, hoặc là bạn bị right, sốt cao. it's also imbalance of fire. Và đó chính là cái sự mất cân bằng của yếu tố lửa. Understand? So in the mind, so space give you thought, air make that thought a story, or maybe you have an idea, the space give you idea, air make that idea a plan, but fire give you power to go ahead for this plan. Vậy thì mọi người có thể liên kết nhé. Cái yếu tố không gian thì cho bạn suy nghĩ, yếu tố khí là để cho suy nghĩ trở thành một cái dòng chảy, và yếu tố lửa là quyết làm cái yếu tố mà nó tác động ý nghĩ trở thành hành động. Means action. Action happen because of the fire. Và nhớ rằng cái hành động này diễn ra là nhờ yếu tố lửa. Physical action, right? Air do the mental action, but that mental action convert into physical action because of fire. Vậy thì cái hành động trong suy nghĩ, yếu tố khí là những cái hành động trong suy nghĩ, còn yếu tố lửa là hành động trong thực tế và trong vật chất đấy. Let's think somebody overweight and they want to lose the weight. Hãy ví dụ nhá, để chúng ta hiểu rõ hơn, đó là một người đang bị thừa cân và muốn giảm cân. Yeah, they are thinking in a mind. The mental action all the time happen. I will practice. I will practice. I will eat good. I will practice. I will eat good. Right? Thì ở trong cái cấp độ tâm trí thì nó sẽ luôn luôn lặp đi lặp lại rằng tôi sẽ tập luyện, tôi sẽ ăn uống hạn chế, tôi sẽ ăn uống tốt hơn và tôi lại tập luyện. But no physical action. Thế nhưng mà không có cái hành động cụ thể nào, thực tế nào diễn ra ở cấp độ cơ thể cả. Right? The problem with the fire. Thì nó là gì? Nó là vấn đề là yếu tố lửa. Right? So need to balance the fire. Do vậy thì chúng ta cũng cân bằng yếu tố lửa. Understand? Because fire give you vision. Not only the vision to see the things, but vision also the vision for your life, vision for where you want to be, right? Và yếu tố lửa này cũng tạo ra một cái tầm nhìn, không chỉ là tầm nhìn mà bằng mắt bình thường chúng ta nhìn nhau đâu, mà cái tầm nhìn sứ mệnh, nghĩa là những cái mà chúng ta cần làm trong cái cuộc sống của chúng ta. You may meet many people who have many ideas, the great ideas. Các bạn có thể thấy rằng chúng ta gặp rất nhiều người ta có rất nhiều ý tưởng. But no action. Thế nhưng mà không có một cái hành động cụ thể nào. No fire. Do vậy thì họ không có lửa. Right? And then that idea go to other, because it's air. Right? So that idea from air go to other mind. And if it's go to some mind that have a fire, they will do that. You sometimes it's happened with you also. You think about doing something, but you are just thinking, and then you see someone next to you do that same thing as you are thinking. Và như thế này, một cái ví dụ mà chắc chắn bạn cũng đã có thể gặp trong cuộc sống của mình rồi, đó là ở cái cấp độ suy nghĩ chúng ta có rất nhiều ý tưởng nhưng chúng ta không thực hành hoặc thực hiện nó, thì sau đó cái ý tưởng y hệt như thế nó diễn ra ở một người khác và người ta thực hiện và rất thành công, bởi vì chúng ta chỉ dừng ở suy nghĩ thì nó là cái yếu tố khí thôi. Thế nhưng mà chúng ta phải có hành động thực tế. So how we balance the fire? Vậy thì làm thế nào để chúng ta cân bằng được cái yếu tố lửa của chúng ta? How we balance the fire? My student must know. Rồi, ôi, các bạn học viên phải biết chứ. Nghĩa là phải biết kiểm soát thức ăn. Yes, exactly. Đúng, chính xác. Yeah. Your
fire you are getting day to day, the fire is energy, also the prana, one kind of prana. All these we are talking about prana, actually energy. So fire is one energy, and you are taking that fire every day as a food. Your food give you fire. Và chị Tuyền cũng đã nói đúng, bởi vì cái yếu tố bởi vì chúng ta đang là cái dạng năng lượng sống và lấy cái nguồn năng lượng đó là từ thức ăn hàng ngày. Do vậy thì kiểm soát được cái nguồn thức ăn hàng ngày thì nó cũng là cái mang lại cái nguồn năng lượng sống đó. Okay, so you need to understand what kind of you are, what your fire is high or your fire is low. As per that, you have to change your food. You have to control your food. If there is a low fire, you have to eat the food that have a more fire. Do vậy thì chúng ta cũng cần phải hiểu về thể trạng cơ thể của mình cũng như là tình trạng của tâm trí chúng ta để chúng ta có cái nguồn thức ăn, chọn lựa những cái thức ăn nó phù hợp với lại cái tình trạng thể trạng của mình. Ví dụ bây giờ bạn đang trong cơ thể bạn đang thiếu lửa hoặc là đang thừa lửa chẳng hạn, thì bạn phải lựa chọn thức ăn nó phù hợp. So you have to balance your food. Và chúng ta phải cân bằng cái nguồn thức ăn của mình. Say like go in the sunshine. Yes, morning exposed to sun. But remember, now we don't have UV layer, so be careful to go in the sun, exposing the sun. Thầy nói là đi tắm nắng buổi sáng cũng rất tốt, thế nhưng mà do bây giờ thì là cái tầng ozone của chúng ta nó cũng đã bị ảnh hưởng khá nặng nề, thế nên là nếu mà tắm nắng thì chúng ta cũng phải lựa chọn nó phù hợp. Còn breathing technique. Breathing can help, of course, it is secondary. Và các bài tập về thở cũng rất tốt, nó sẽ hỗ trợ rất nhiều. Okay. Choose a food. Food depend on the season. So best way to keep your fire balance is eat seasonal foods. Đúng rồi, như chị Hương nói là chọn thức ăn theo mùa vùng miền. Depend where the place you live and the season. Đấy, thầy cũng nói là yếu tố mà chọn lựa thức ăn theo mùa và theo vùng miền ấy, theo khu vực ấy là cũng rất đúng đấy. Okay, so you see there are many foods that only we get in the summer. There are many foods that only we get in a winter. So according to that, we need to eat seasonal fruits. You see, we are now more sick. We get more easily sick than our ancestors, like 100 years ago or 40 or 50 years ago. The people, they not get that sick that we are getting sick, because now we get any food at any time of the year. Bởi vì thầy cũng nói rằng là chúng ta cái lựa chọn thực phẩm của chúng ta ngày nay ấy, thì nó đang như thế này, nó đã không theo mùa như ngày trước nữa. Ngày xưa các cụ ngày trước cách đây vài chục trăm năm đấy thì thức ăn mọi người lựa chọn theo mùa, và mọi người không gặp, thời đó họ cũng không gặp các cái loại bệnh tật giống như là bây giờ. Bây giờ chúng ta ăn thức ăn trái mùa rất chi là nhiều, chúng ta có thể dễ dàng có nguồn thức ăn. So we need to eat seasonal fruit. For example, the mango only get in a summer, right? Normally, if we don't have a frozen or we don't have we keep in a stores and can get anytime, but normally the mangoes come in a summer, right? Do vậy thì cái lựa chọn thức ăn theo đúng mùa, và đúng mùa là rất quan trọng. Ví dụ như là xoài thì chúng ta hay có vào mùa hè chẳng hạn. Thế thì chúng ta ăn thức ăn theo mùa. Right? So why it's come only in summer? You see how the nature great is. Nhưng mà tại sao xoài thì chỉ vào mùa hè, và mọi người có thấy cái sự tuyệt vời của tạo hóa không ạ? Mango in nature is a hot. Bởi vì xoài ấy, không nói rằng là mango, xoài là cái gọi là thức ăn nó mang tính chất nóng. And it's also happen in the summer, why? Và nó cũng có vào trong mùa hè, đó là tại sao? I love the mangoes. Okay, so you see, in the summer, normally our diet is a very cool diet. We eat more things that is a cool in nature. Do vậy thì ở mùa hè thì chúng ta có một thói quen là tìm những cái thức ăn nó mát, nó thanh giải nhiệt hơn. Right? So there is a mango, some fruits that are hot in nature. When we add into our diet, it balance that we not get so cold food, and it's balance our nature. Và chúng ta cũng
trong lúc đó thì chúng ta cũng có xu hướng chọn những cái thức ăn nó mát hơn, lạnh hơn, thì cũng trong lúc đó thì chúng ta cũng chọn những cái thức ăn có tính nóng để ăn vào và để cân bằng lại cái lượng thức ăn của chúng ta. Okay. Yeah, so try to eat seasonal food more. Do vậy thì chúng ta hãy cố gắng ăn thức ăn theo mùa hơn. Then how much should eat? Và bây giờ là ăn rồi, nhưng mà ăn số lượng như thế nào? Because it's not only about what you eat, but how much you should eat. Nó không chỉ đơn thuần là bạn ăn cái gì, mà phải ăn số lượng như thế nào. Yeah. So as per Ayurveda, you only eat whatever come in your Anjali. Anjali means when you do hand together like that, whatever come in these hands, that is enough for your one meal. Do vậy thì trong Ayurveda thì mọi người có hướng dẫn, có nói rằng là chúng ta ăn thức ăn và lượng thức ăn phải vừa đủ trong hai lòng bàn tay của chúng ta. Okay, so or you just eat a 75% of your hunger. Hoặc là chúng ta chỉ ăn, ví dụ như là ví dụ chúng ta đang đói ở cấp độ 100%, nhưng mà chúng ta chỉ ăn lượng thức ăn vào khoảng 70% thôi. So like if you have a hunger of 4 bread, just eat 3 breads. Đấy, ví dụ như là chúng ta đang đói bụng lắm và cảm giác như ăn được 4 cái bánh thì chúng ta chỉ ăn 3 cái thôi. Okay, so always keep your stomach 75% empty, because after you eat food, your brain secrete a certain acid and chemicals that will help you to digest, right? Bởi vì chúng ta ăn với cái dung tích 75% của chúng ta thôi. Bởi vì sau đó thì cái thức ăn đi vào dạ dày nó sẽ có những cái môi trường axit và các cái loại dịch vị của dạ dày nó sẽ tiết ra để giúp chúng ta tiêu hóa. With the food, try to avoid the water. Và trong lúc mà chúng ta đang ăn thức ăn thì tránh là không uống nước cùng một lúc. Yeah, you can take water but not too much, okay? Chúng ta có thể uống nước nhưng mà không nên quá nhiều. Okay. So if you know how to eat, you also will get more like healthy, and you can balance your fire. Nếu như mà chúng ta biết cách ăn uống đúng thì chúng ta cũng có thể cân bằng được tất cả các cái gọi là các cái nguyên tố của chúng ta. Chim ăn làm gì đấy? Go to chim ăn. Mama, okay, mama. Uh, 25% not of water. If you drink 25% of water, then it's the same. 75% food and 25% water is 100% in your belly, right? So you can have a water, but not 25%. Keep your belly at least 25% empty, so it will help you to digest food quickly. Just a moment, I'm gonna take the kitten room. Yeah, it's okay. So let's quickly go for the next one. So mostly the fire you can balance by balance your food, okay? Do vậy thì là hầu hết là để cân bằng cái yếu tố lửa này, chúng ta sẽ cân bằng lại cái thức ăn của chúng ta. Okay. Then we come to the water. Và bây giờ chúng ta đến phần yếu tố tiếp theo, đó chính là nước. Yeah. So I make it easy also for water, because we are running out of time. Everything that is a liquid in your body is a water. Vậy thì tôi sẽ nói một cách nhanh chóng hơn và đơn giản hơn về cái phần nước này. Tất cả những cái gì mà là dung dịch, mà là nước ở bên trong cơ thể của chúng ta, là chất lỏng ở bên trong cơ thể chúng ta thì đều là nước hết. Yeah, right. Like your blood. Giống như là máu. Sweat. Mồ hôi. Tear. Nước mắt. Mucus. Dịch. No, mucus like we have something. Yeah, dịch mũi. Yeah. Dịch. Your semen, sperm, urine. Tinh trùng. Right. All that thing. Các loại dịch khác trong cơ thể. Yeah.
So the water provide lubrication, moisturization and softness of the body. Các chất nhầy, yếu tố nước thì cung cấp toàn bộ các chất nhờn bôi trơn. Here the water element provide lubrication, moisturization and softness of the body. Và chất nhờn tạo độ ẩm và mềm mại cho cơ thể. Yeah. It's nourish and replenish the body by properly distributing the nutrient we digest. Và nó nuôi dưỡng và bổ sung cho cơ thể bằng cách phân phối nguồn dinh dưỡng mà chúng ta đã tiêu hóa. It allow frictionless, easy movement of the joint. Nó sẽ cho giảm độ ma sát, di chuyển khớp dễ dàng và cho phép các chuyển động được linh hoạt. Yeah. Water is also related to your immunity of the body, known as ojas. Without water, body would not be able to safely remove toxin and pollutant that we encounter every second of the day. Với nguyên tố này thì liên quan đến khả năng miễn dịch của cơ thể. Nếu mà không có nguyên tố nước này thì cái thế giới cơ thể của chúng ta không thể loại bỏ các độc tố và các chất gây ô nhiễm một cách an toàn và chúng ta đang phải đối mặt hàng ngày. Okay, so basically everything that is a liquid in your body is a water. Vậy thì hãy hiểu một cách đơn giản là tất cả những cái gì mà thuộc dạng chất lỏng ở bên trong cơ thể là nước, so là nguyên tố nước. Air give you movement. Vậy thì không khí tạo ra sự chuyển động. But water take care of the movement. Frictionless means smooth movement because of the water. Do vậy thì yếu tố nước nó tạo ra cái sự mềm mại và chuyển động nhịp nhàng cho cơ thể. Yeah. Fire help you to digest the food and have a nutrition. Yếu tố lửa cho chúng ta cái nguồn tác động lên hệ tiêu hóa và lấy được cái nguồn dinh dưỡng. Right, but this nutrition, how it's reached to the different part of the body is by the blood, that is a water. Vậy thì cái nguồn dinh dưỡng này nó đến được với tất cả các phần trong cơ thể của chúng ta thì là nhờ tác dụng của nước, của nguyên tố nước. Yeah. So we have a many toxic we are taking now. You see nowadays we have the food we eat, we don't know what kind of chemical they put inside, what kind of medicine they use. We are taking all that, right? Even our air is a toxic. We are taking all that air also. Luckily, because of COVID, now air is more clean. So we are take a lot of toxin every day. Các bạn có thể thấy rằng hàng ngày bây giờ chúng ta đang phải sử dụng cái nguồn thức ăn, không biết được là họ đã dùng những cái hóa chất gì để tác động lên nó. Thậm chí là cái nguồn không khí chúng ta hít thở cũng ô nhiễm. Nhưng mà tôi nghĩ là cũng trong cái dịch Covid này cũng có thể là may, bởi vì do mọi người đã hạn chế ra ngoài đường, thế nên là cái không khí nó được trong lành hơn. Right. So water help us to remove this toxin from body in a day-to-day life. Do vậy thì nguyên tố nước này nó đã giúp chúng ta đào thải các độc tố trong cuộc sống hàng ngày. So if water imbalance, do vậy nếu như yếu tố nước của chúng ta mất cân bằng, then what will happen? Thì điều gì sẽ xảy ra? So the problem related to the joints. Thì những cái vấn đề liên quan đến khớp. Right. So dry joint, right? Như là khô khớp. You see the old people, they always complained about knee pain. Như là mọi người thấy rằng khi những cái người cao tuổi ấy, họ hay nói rằng là tôi bị đau đầu gối. Right. So when they go to doctor and doctor say your joint is very dry. Vậy thì khi đến gặp bác sĩ và bác sĩ có nói rằng là cái khớp gối của bác rất chi là khô. Yes, of course, yes. The joint cannot lubricate. Of course, that's what we are also talking. So, even excess of water also can be dangerous for the joints. Excess means too much water. Và thậm chí là cái tình trạng mà bị thừa nước ở trong khớp ấy, nghĩa là người ta gọi là thừa dịch ở trong khớp ấy, thì nó cũng mang lại những các vấn đề về khớp. Yeah. So like for example, when mostly the people have a knee pain, there is a two reason. One, the knee is very dry, and the second is too much water in the knee, and then even sometimes doctor take out water by the syringe, right?
Thậm chí là cái yếu tố nước ở trong cơ thể nó tác động lên khớp là như thế này. Nếu mà thiếu nước thì nó sẽ bị khô khớp, còn thừa nước thì nó sẽ bị thừa dịch ở trong các khớp. Do vậy thậm chí là có nhiều người phải đi đến bác sĩ để hút cái dịch ở trong đầu gối hoặc là trong các khớp ra bên ngoài. So water help us to keep our body frictionless movement. Và do vậy thì yếu tố nước giúp cho cơ thể chúng ta được chuyển động nhịp nhàng và mềm mại hơn. Khi mà cái yếu tố này mất cân bằng thì nó sẽ gặp các vấn đề liên quan đến sexual, yes, digestion, yes, and the body have a too much toxic. yes, to must be the cleansing, yes, the toxin, yeah, in the body. Yeah, exactly. Also, she's right that water is responsible for our sexual activity, right? Và như là chị Hương nói rất đúng, đó là khi mà yếu tố nước này nó có tác động đến các cái hoạt động tình dục, hoạt động gọi là các hoạt động sinh sản của chúng ta đấy. Yeah. So if water is imbalanced, we surely have a certain problem related to our reproduction or sexual system. Bởi vì khi mà chúng ta gặp các vấn đề về sinh sản ấy, gặp về nước ấy, thì chúng ta cũng ảnh hưởng đến các vấn đề sinh sản của chúng ta. Your immunity will be a weak. Cái hệ immunity to the power to fight with the disease, right? Thậm chí là cái hệ miễn dịch của chúng ta cũng bị suy giảm. Yeah. So how we can balance the water? Vậy thì chúng ta làm thế nào để cân bằng được cái yếu tố nguyên tố nước trong cơ thể của chúng ta? How we can balance the water? Chúng ta phải làm thế nào nào? It must be very easy. Chắc chắn là rất dễ rồi. Yeah. Okay. Yeah. Exactly. Chính xác. Đó là uống đủ nước. Enough water. Okay. Many of people think drink too much water. Not drink too much water. Okay. Drink enough water. Whatever the water need, your body need. Do vậy thì việc uống đủ nước vô cùng quan trọng, mà nhiều người nghĩ là uống nhiều nước ra, uống thật nhiều nước thì nó sẽ tốt, nhưng mà không phải vậy. Chúng ta quan trọng nhất là uống đủ. You should not drink too much water also, because drinking too much water is also can create certain health issue. Your kidneys, your liver have to work more. Đấy thì bởi vì khi mà chúng ta uống bị thừa nước thì cái hệ hoạt động trong hệ nội tiết trong cơ thể của chúng ta phải hoạt động, ví dụ như là thận của chúng ta phải hoạt động quá mức. They say like how many liters? Okay. Yeah. Okay, so let's not talk about liter because it's depend on different body. Để mà chúng ta có thể xác định được là uống bao nhiêu lít nước thì đủ, thì chúng ta phải căn cứ vào cái thể trạng của mỗi người. Yeah. So, for example, maybe somebody too tall, somebody too short, somebody big, somebody small. So, as per their body, the water will be, right? Bởi vì căn cứ theo một số người có thể trạng cao lớn, hoặc là thấp bé, hoặc là to, hoặc là nhỏ, thì chúng ta sẽ có cái căn cứ phù hợp với lại từng người. So best way to know that I am taking enough water is not to keep notice what is the color of your urine, what is the color of your pee. Để nhận biết được rằng số lượng nước của mình cần nạp vào cơ thể mỗi ngày bao nhiêu là đủ, thì chúng ta phải quan sát được cái khi chúng ta đi vệ sinh ấy, chúng ta quan sát cái nước tiểu của chúng ta. Yeah, right. Your water, the water intake must be according to your pee color also. If it's a yellow, if it's a very yellow, it means you are taking a less water, right? But if it's a clear, it means you are taking enough water. But if it's crystal clear, very clear, it means you are taking so much water. Bây giờ như thế này nhá, cái nước tiểu của chúng ta ấy, nó sẽ có màu đậm, vàng đậm khi mà chúng ta uống thiếu nước. Còn ở tình trạng mà nó khá là sạch, nó khá là trong ấy. If it's clear, it's good, but if it's crystal clear. Nhưng mà nó quá trong, mà nó sạch quá mức ấy, thì đấy là trong lúc mà chúng ta đã uống hơi bị nhiều nước so với nhu cầu rồi.
Okay. Actually, you see, we people, we humans care so much about what we ingest, means what we take, right? But we do not care about our exertion. It's a very important. Exertion means what go out from body, like the color of your pee, the color of your poo, the softness, the hardness of your poo, right? That need to see, need to notice to know your health is good. Thực ra mọi người cũng bây giờ thì mọi người hay quan trọng là mình nạp vào như thế nào, nhưng mà lại quên mất một yếu tố, đó là chúng ta thải ra sao. Chúng ta phải quan sát cái lượng nước thải của chúng ta ra ngoài, cũng như là các cái phân của chúng ta ra ngoài nó như thế nào. Right. So need to keep also watch on our exertion. Yes. Also sit in the water with the herbs is also help you to balance the water element. Đúng là khi mà bạn có thể ngồi ở trong cái suối nước nóng, hoặc là bạn ở một cái suối nước nào đó, thì cũng rất là tốt để cân bằng lại cái nguyên tố này. Yeah. Swimming. Và bơi cũng là một cái yếu tố. But not in the swimming pool. The swimming in the natural water. But they say the natural water right now also is not clean. Yeah, but still have the water that flow is still better. Bởi vì thầy bảo là bơi ở những cái khu vực mà có dòng nước chảy nó lưu thông ấy, thì vẫn tốt hơn là bơi ở trong bể nước. Yeah, we call it hydrotherapy. So there is a very famous hydrotherapy. Đó chính là một cái dạng một cái cách thức trị liệu. Yeah, water therapy. Bằng trị liệu bằng nước. Just one element left, and then we done, and then we will see you guys in the afternoon. Just a moment. You can bring her here, it's okay. Okay. So, yeah, also by not wasting the water, okay? We should not waste the water. Và đương nhiên là chúng ta cũng không làm lãng phí nguồn nước. Yeah. So if you waste the water, that is also that will maybe imbalance your space, water, okay, inside you. Và nếu như chúng ta lãng phí nguồn nước thì nó cũng tạo ra cái sự mất cân bằng ở bên trong chúng ta. Taking a food that is more water content. Chúng ta ăn lượng thức ăn mà trong đó nó có chứa nhiều nước. Yeah, right. So you must add some food in your diet that have a more water content. For example, cucumber, watermelon, right? Do vậy thì chúng ta cũng sẽ bổ sung thêm nhiều cái loại thức ăn có cái nguồn nước, nhiều nước, ví dụ như là dưa chuột này, dưa chuột và dưa hấu này, cam, quýt. Yeah, right. All the water content food must add inside. Okay, not only eat that. Okay, do not misunderstand. I say add. So it's mean you must add some food that have a more water content. So it's not mean totally eat only the water content. It will also imbalance. Ý của tôi ở đây không có nghĩa là khi bạn thấy thiếu, cần bổ sung cái lượng nước thì bạn chỉ ăn mỗi thức ăn nó có chứa nước, mà chúng ta bổ sung thêm những cái thức ăn nó có cái nước ở bên trong. Okay. Then the last element is earth. Và cái cuối của chúng ta đó là cái nguyên tố cuối của chúng ta chính là nước. Yeah. So this là đất. Yeah. It gives us a firm, compact, and strengthful structure. Our body occupies certain space because of the earth element. It holds us up, provide nourishment, and houses our most vital tissue. The tangibility of existence is due to this element. The hard structure in a body, such as hair, nail, teeth, bone, ligament, tendon, etc., all are made of earth. Đây là nguyên tố đất. Nó cho chúng ta một cái cấu trúc chắc chắn, nhỏ gọn và mạnh mẽ. Cơ thể chúng ta chiếm một không gian nhất định. Nó giữ chúng ta đứng được, cung cấp dinh dưỡng và chứa những mô quan trọng nhất của chúng ta. Tính hữu hình của nó
cho chúng ta được là do yếu tố này. Các cấu trúc rắn trong cơ thể của chúng ta như tóc, móng tay, răng xương, dây chằng gân vân vân đều là do yếu tố này, do nguyên tố này tạo thành. Maya, apa giày nhá. Okay, so I forget to mention in the water, the sense with the water will be taste. Okay, you can taste the food because of the water. So the water, in the water, I forget to mention that the sense for water will be a taste. So it's we can taste the food because of water, right? Vậy thì vừa rồi tôi cũng quên nhắc lại là một cái gọi là một cái giác quan mà liên quan đến yếu tố nước của chúng ta, đó chính là vị giác. Yeah. Đó là khả năng nếm của chúng ta. Yeah. So you see, now the earth is, what is earth? Is your physical form of you, whatever the hard that you can touch, for example, your nail, your skin, your hair, all these are earth. Vậy thì cái nguyên tố đất của chúng ta là gì? Đó chính là những cái mà chúng ta có thể là những cái dạng trạng thể rắn mà chúng ta có thể cảm nhận được. Ví dụ như là móng, tóc, rồi whatever the hard is. Tất cả những cái gì mà là nguyên tố rắn. Right? Your bones, xương, muscles, cơ, right? Tooth, răng. All these things is earth element. Tất cả những cái yếu tố đó như thế là gọi là yếu tố về đất. And earth give you strength. Và đất mang đến cho chúng ta sức mạnh. Right? You have a power, you have a strength that is also come from earth. Chúng ta có sức mạnh, chúng ta có cái sự mạnh mẽ là từ nguyên tố đất. Earth go with the smell. The sense of earth is smell. We can smell the things because of earth element. Và cái giác quan mà liên quan đến nguyên tố đất đó chính là khả năng ngửi. Khả năng ngửi là khứu giác. Khứu giác, yes. Okay, so if earth is imbalanced, what will happen? Vậy thì nếu như mà nó ở trạng thái mất cân bằng thì điều gì sẽ xảy ra? Problem related to the bones. We will have a weak bones. Thì chúng ta sẽ có các vấn đề liên quan đến như là yếu xương. Okay, yes. Fatigue, laziness. Good. Cảm giác là bị lười biếng. Right. So these kind of problem can be arthritis or osteoporosis, feeling all the time lazy, low, like not have energy to do the things. Và chúng ta không có cái lúc nào cũng cảm giác mình chậm chạp và không được linh hoạt, và lúc nào cũng cảm giác như là mình sense smell. Yeah, smell cannot work. You cannot smell the things. Cái khứu giác không được linh hoạt. Okay. So how we balance it? Và làm thế nào để chúng ta cân bằng được nó? We can balance. What is from yoga? It's a favorite of everyone. Thế thì những cái gì mà yoga có thể tác động để tạo nên cái cân bằng cái yếu tố này nhỉ? Chắc là ai cũng biết. Practice asana. Đúng rồi, là tập luyện asana. Okay. Các tư thế yoga. Asana help us to balance our earth element. Vậy thì asana là những cái động tác yoga của chúng ta sẽ là giúp chúng ta cân bằng lại các yếu tố, các nguyên tố liên quan đến đất. Yeah. Or hoặc asana will imbalance our earth. Hoặc là asana cũng có tác động ngược lại là làm mất cân bằng của yếu tố đất trong cơ thể. So you need to be careful while practicing asana. Your asana practice must be in a way that help you to balance earth. Okay. Do vậy thì chúng ta cũng phải cẩn trọng trong việc luyện tập asana, làm thế nào để khi luyện tập nó cũng phải cân bằng lại và không bị ảnh hưởng đến
nguyên tố này của chúng ta. One more thing is earth provide you stability. Và mọi người lưu ý rằng là nguyên tố đất này mang lại sự cân bằng và ổn định cho chúng ta. So because earth is a solid, it's provide a solid foundation for you to stability. Và bởi vì đất là nó mang lại sự ổn định và cân bằng. Yeah. So asana can help. What else can help? Vậy thì các tư thế yoga thì có thể hỗ trợ các nguyên tố này. Ngoài ra thì còn cái gì có thể hỗ trợ nữa? Yeah. Eating right nutrition, okay, yes. Là ăn thức ăn. Rồi. Yeah. Okay. What else can help is bare feet walking. Còn một cái việc mà chúng ta có thể làm nữa, đó chính là đi chân trần trên đất, nghĩa là đi chân đất. Yeah, so every day walk bare feet around 5 to 10 minutes help you to have a very good health and also help you to balance your earth element. Do vậy thì mỗi ngày chúng ta sẽ đi chân trần khoảng 15 phút gì đó thì nó sẽ mang lại sự cân bằng, sự kết nối và cân bằng cái năng lượng, cái nguyên tố đất ở trong cơ thể của chúng ta. Yeah. Eating the food that is close to earth or within the earth, for example, nuts. Hãy ăn các loại thức ăn mà ở bên trong lòng đất hoặc là liên quan hoặc là trực tiếp tới đất. Ví dụ như là các loại hạt. Yeah, or potatoes. Ví dụ các loại hạt, loại củ như là khoai tây chẳng hạn. You see all the food that is under the earth or between the soil grow, they have more energy. They are high calories or high energy food. Mọi người có thể quan sát và thấy rằng là tất cả những cái nguồn thức ăn, tất cả những cái loại thức ăn ở trong lòng đất ý, thì nó sẽ mang lại cho chúng ta cái gọi là mang lại chúng ta cái năng lượng rất lớn, cái calorie của nó rất lớn. Okay, so what you feel yoga? Okay. Yoga với lửa và nước là như thế nào? Phương thức sử dụng ứng dụng yoga. Sẽ là yoga with fire and water. What is yoga with fire and water? Okay, so and how to use it in your how to use it? Okay, so actually, when we talk about eating, a proper eating, this is a one part of a yoga. We have the chapters also on eating, that is a mitahara. It's mean how to eat, what to eat, how much to eat. It's all about yoga. Food is not out from yoga. Mọi người có thể thấy rằng thực ra là yoga nó không chỉ đơn thuần chỉ là phương pháp tập luyện các tư thế. Yoga còn là cách ăn, cách uống, cách ngủ nghỉ, cách sinh hoạt, kể cả cái cách mà bạn uống nước, cách mà bạn ăn, lựa chọn thức ăn hàng ngày, đó cũng là yoga. Okay. Now, of course, your question is good, so I'll let you know something. Vâng, với câu hỏi của chị Hằng là rất tốt và hãy để tôi chia sẻ thêm với chị là như thế này. Yeah. Let me finish the Prithvi. So earth is also can balance by having a fragrance or smell something that make you feel good. For example, using your favorite perfume or whatever you burning the incense stick or yang at home, right? Để trước khi đến câu trả lời của chị thì tôi tiếp tục cái phần đất này, để phần nguyên tố đất này để cho nó hoàn thiện nhé. Thì nguyên tố đất này cũng liên quan đến khứu giác, do vậy thì chúng ta cũng cần phải chuẩn bị những cái mà liên quan, ví dụ như là chúng ta có thể ngửi những cái mùi hương yêu thích như là nước hoa của mà chúng ta muốn, hoặc là ngửi những cái mùi nhang hoặc là các mùi từ thảo mộc. Yeah. Okay. So now about her question. Và bây giờ chúng ta đến phần trả lời của câu hỏi của chị Hằng. Yeah, of course there is a way to do that also. There is a specific asana that can help you to balance fire, that can help you to balance water, that can help you to balance earth, or that can help you to balance space. Thực tế ra thì trong cái bài tập mà thực hành tư thế yoga asana thì nó cũng có những cái động tác nhất định liên quan đến cân bằng của các nguyên tố, ví dụ nguyên tố lửa, nguyên tố nước, nguyên tố khí, không gian, vân vân. Right? To understand that.
Nhưng để hiểu được điều đó, first you need to understand which part of a body is a water, which part of body is a earth, which part of body is represent the fire. do vậy thì để hiểu được, để đến được với những cái đó thì chúng ta phải hiểu được rằng các thành phần nào, các phần nào, các bộ phận nào của cơ thể để liên quan đến các nguyên tố khác nhau. Right? So like of course now the skin is everywhere, so earth is everywhere, but still we can locate the specific location of earth. Water is, blood is everywhere, so water is everywhere in the blood body, right? But we still can distinct that this place is specific for water, this place is specific for fire. Tuy nhiên như chúng ta thấy rằng theo định nghĩa thì theo định nghĩa ví dụ như yếu tố lửa liên quan đến da cũng bao bọc toàn bộ cơ thể, vậy thì lửa cũng có ở khắp nơi. Thế nhưng mà chúng ta cũng có thể chia ra các phần chính, các bộ phận chính trên cơ thể thuộc yếu tố lửa, cũng như nước chẳng hạn. Nước là máu, nước đưa máu đi trong cơ thể. Ví dụ máu thì ở chỗ nào trong cơ thể chúng ta cũng có, thế nhưng chúng ta cũng có thể chia được ra các phần chính trong cơ thể liên quan đến nước để chúng ta ứng dụng. Okay, so now your work is. Bây giờ thì việc của các bạn đó là until the next class. Từ giờ cho đến cái buổi học tiếp theo. Find that which element is where in the body. Vậy thì nhiệm vụ của các bạn là phải tìm hiểu cho tôi là cái phần nào của cơ thể liên quan đến các yếu tố. See where is the earth, where is the water, where is the fire, where is the air, where is the space, right? Phải tìm hiểu cho tôi là những cái phần nào của cơ thể liên quan đến đất, phần nào liên quan đến nước, phần nào liên quan đến lửa, phần nào liên quan đến khí và phần nào liên quan đến không gian. Yeah, and then after the next class that is going to start one. I think maybe change time a bit because of you have to do instruction. Vậy thì đến từ giờ cho đến lớp buổi học tiếp theo là buổi chiều để chúng ta có thể là chia sẻ thêm về vấn đề này. Em cũng xin phép được thông báo với cả nhà là lịch học chiều nay có một chút thay đổi. Đó là bởi vì chiều nay thì có cái lịch tiêm của bên phường khá là đột ngột. Hôm qua báo thì hôm nay phải đi tiêm luôn. Thì cộng thêm cả xét nghiệm nữa thì nên là lịch học thì có báo với mọi người là 1 giờ đến 3 giờ. Thế nhưng mà có thể cho bên em xin phép là lịch học có thể đẩy xuống là từ khoảng 3 giờ đến 3 rưỡi cho đến 5 giờ chiều được không ạ? 5 giờ 5 rưỡi chiều. We do the first. We do. You have to go to check COVID and then free you put injection. Okay, so let me ask. Okay, ask. Thế thì mọi người xem có thể cho thầy được phép lịch giờ thay đổi giờ một chút được không? Bởi bây giờ lớp chúng ta mà kết thúc thì cũng gần 12 giờ rồi. Mọi người cũng ăn uống nghỉ ngơi và thì cũng tầm mất khoảng 2 tiếng. Thì cũng có thể là cho thầy xin phép là đến dạy từ lớp mình khoảng 3 giờ đến 3 rưỡi cho đến lúc 5 giờ 5 rưỡi ngày hôm nay được không? Thì duy nhất ngày hôm nay thôi, bởi ngày hôm nay phải đi tiêm. Còn ngày mai thì chúng ta vẫn học theo lịch. Yeah, okay, I think many people say. Yeah, okay. Thế thì rất cảm ơn mọi người. Yeah, okay. So thank you for that, to accept that change a little in time. Actually, they just, we know that we have to go for injection today. Right? So, so your homework is find which location for which element in the body, okay? Where is the water represent what part of the body, fire represent what part of the body. And if you find that, you will find what practice will be a good for that element, right? Thầy cũng nói rằng là bây giờ nhiệm vụ của chúng ta ngày hôm nay đó là sau buổi học này về chúng ta phải tìm hiểu ngay lập tức xem là cái phần nào cái yếu tố nào nó thuộc cái phần nào của cơ thể, và để buổi chiều nay chúng ta tiếp tục học tiếp. Yeah. Okay. Mọi người sẵn sàng chưa? Có đồng ý không? Yeah. Okay, so we will see you at 3. Yeah, 3 to 30. Yeah. Okay, so we will around, I think let's fix the time, maybe 3:30, okay? Be sure. 3:30 to 5 we can have the today evening workshop, okay?
Vậy thì chúng ta sẽ hẹn nhau vào 3:30 chiều nay cho chắc chắn nhé. Okay. Yeah, thank you very much. Namaste and thank you for coming and joining this workshop. Cảm ơn mọi người rất nhiều bởi vì mọi người đã đến và tham dự buổi học ngày hôm nay. Yeah. And if you have other question, please write it down and today afternoon I will reply for you. Okay. Và nếu mà bất kể ai cũng có câu hỏi nào thì chúng ta có thể viết vào trong nhóm nhé. Thì chiều nay thầy sẽ trả lời hết lần lượt cho mọi người. Ở trên Facebook cũng nhiều câu hỏi lắm thầy ạ. Okay, so we will okay, even the people who are watching on a Facebook or who join here, if you have a question, just comment on under, or you can send on us on a Zalo. I will try to reply all. And if within this workshop I cannot reply, then what I will do is whatever the question we identify which part of which question, and I will make some video to reply that, right? So it will be easy for everyone. Do vậy thì chúng ta có bất kể câu hỏi nào hay gì đấy chúng ta cứ viết lại và chúng ta chiều nay chúng ta sẽ thảo luận thêm và chia sẻ thêm. Okay, so goodbye and see you this afternoon. Thank you very much. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Tạm biệt bây giờ và hẹn gặp lại chiều nay ạ. Okay, bye bye. Bye bye.